Mạng sống của ta. Xuyên không 10 năm, hệ thống mỗi năm tăng cho chút thể chất, thân thể cứ thế cường hóa kinh hoàng. Nhưng kèm theo đó là sức ăn tăng vọt, một bữa no có thể khiến cả vùng rơi vào nạn đói, nên ta luôn sống trong cảnh đói khát. Sau biết thế giới này có thể tu tiên tích cốc, ta liền bắt đầu con đường tìm tiên. Dê hấp, gấu hầm, ngon tuyệt. Hừ, ta heo bát bảo hấp. Ngươi ăn thịt không nhà xương à? Thơ. Định để quỷ đói chết à? Còn gì ăn không? Ngươi. Còn không, ăn nữa ta cạn kiệt, không cho. Miếng cuối rồi đấy. Ngươi đói xỉu rồi à? Tạm đủ, đa thả. Tiểu Hữu tỉnh rồi. Ngươi ngất ở đây từ khi nào? Con thú lông lá này tranh đồ ăn của ta. Ta nổi giận đập chết nó rồi. Ha ha, ngươi nói khoác thật biết xấu hổ. Tiểu Hữu đừng đùa. Liệt phong điểu là yêu thú cấp 1. Dù là Lâm Mỗ hậu thiên đỉnh phong cũng phải tránh. Chỉ tiên nhân luyện khí mới đối phó nổi. Ta trông tầm thường lắm sao? Dựa vào đâu nói ta người thường? Ha ha, Lâm thúc cha ngươi rồi. Không nội lực, không linh căn, chẳng phải người thường sao? Tương Nguyệt đừng cười. Cười vậy bất lịch sự lắm. Tiểu Hữu chớ trách. Tương Nguyệt tâm tính đơn thuần. Lâm Mỗ biết, ngươi nói khoác vậy, chỉ để giả làm cường giả, khiến chúng ta kiêng dè. Chiêu trò bào mệnh này, Lâm Mỗ bái phục. Hóa ra là vậy. Ủa, ngươi thông minh thật. Nói khoác cũng hữu dụng vậy sao? Ta. Một tiên nhân bay ngang qua, thấy ta gặp nguy liền ra tay, đập chết con chim đó, rồi biến mất luôn. Ha ha, tốt quá Lâm thúc. Giết được liệt phong điểu. Tiên nhân chắc không cần sát nó. Ngươi lên tiên thiên có hy vọng rồi. Linh thú này giá trị lớn lắm. Có ích gì sao? Giá trị nhất chính là huyết nhục. Với võ giả chưa tới tiên thiên như ta, một miếng thịt tiết kiệm vài năm tu luyện. Này, thịt này cho ta nếm thử chút được không? Không được, Tiểu Hữu không phải võ giả, không chịu nổi sức mạnh bá đạo này. Ăn bừa sẽ nổ tung mà chết. Ngươi thật là tham ăn. Cái gì cũng muốn ăn. Con chim này quá to, muốn mang đi chỉ có thể hun thành thịt khô. Một khi nhóm lửa, sợ dẫn tới phiền phức. Tương Nguyệt, đưa Tiểu Hữu tới. Cái hàng ta thấy lúc nãy nghỉ ngơi. Đại ca đi thôi. Lâm thúc sắp xếp không bao giờ sai. À. Hay à. Vương đại ca, huynh là quỷ đói đầu thai à? Quả này vừa chua vừa chát. Sao huynh ăn ngon lành thế? Do muội không biết thưởng thức. Đúng rồi, hai người tới Lạc Vân Tông làm gì? Lâm thúc nói Lạc Vân Tông nhận đồ đệ, đưa ta đi thử vận may, đo thử xem có linh căn không. Lỡ trúng tuyển thì là đại cơ duyên. Quả này ngon phết. Ta muốn ăn nữa, muội đi hái thêm đi. Lâm thúc, người sao vậy? Tương Nguyệt, mau rời khỏi đây. Có cao thủ tiên thiên. Rời đi. Hai người chạy đi đâu được? Thiếu gia, ta đoán đúng rồi. Quả nhiên có hai đứa nhóc ở đây. Xem ra là để đưa tới Lạc Vân Tông. Sao có thể? Ta đã đi đường vòng, chắc chắn không có ai theo dõi. Đi đường vòng mà thoát được à? Chúng Long du trường của lão phu. Ngươi có trốn tới chân trời góc bể, lão phu cũng tìm được ngươi. Chư vị, xác liệt phong điểu các người cứ lấy đi.
Muốn giết người diệt khẩu sao? Để các ngươi đến Lạc Vân Tông tố cáo à? Bản thiếu gia không ngu thế. Vậy bọn ta đi ngay đây, không tới Lạc Vân Tông nữa, tha cho chúng ta được không? Giết cho gọn, nhưng mà... Tiểu mỹ nhân này trông cũng tươi đấy. Ha ha. Hầu hạ bản thiếu gia vài ngày. Biết đâu ta giữ mạng cho. A Đại, giữ con nhỏ lại. Hai tên kia giết sạch. Ngươi vô sỉ, Lâm Thúc. Tương Nguyệt không để ai làm nhục. Bản thiếu gia không cho ngươi chết, ngươi không chết được đâu, cản hắn lại. Con nhỏ này tính cách gắt thật. Mấy con kiến hôi, nghe lời nào. Bỏ dao xuống. À phải rồi, sao quên Vương đại ca nhỉ? Dưới tay Vương đại ca đều là kiến hôi. Quy xuống dập đầu xin lỗi, nếu không thì chết. Nghe thấy chưa? Vương đại ca là cường giả trúc cơ trên tiên thiên đấy. Tương Nguyệt, đừng nói nữa, vô dụng thôi. Họ dùng linh giác dò xét được hết. Trúc cơ ư? Hừ hừ. Hắn thậm chí chẳng phải võ giả, chỉ là kẻ phàm trần thôi. Người thường, ha ha. Đúng là phàm trần mà giả làm đại năng, ha ha. Quả nhiên quá mơ tưởng rồi, Vương đại ca bỏ đi. Chấp nhận số phận đi, con nhóc kia. Mở to mắt nhìn cho kỹ. Chiêu tiếp theo đây, ta sẽ làm ngươi lóa mắt. Ngươi lại đây chịu đòn đi. À này, chẳng lẽ có gì quái dị? Chắc không đâu. Cẩn thận là trên hết. Ta ra tay thăm dò trước. Nếu có quái dị, ta đưa thiếu gia đi ngay. À, mẹ kiếp, thằng nhóc ngươi diễn đạt thật đấy. Đây không phải người thường sao? Mở mang tầm mắt rồi. Lần đầu thấy kẻ lấy mạng ra nói khoác. Vừa nãy không kiểm soát lực, đấm nhẹ một cái, chưa tới 110.000 lực. Kết quả bị bật lại, mất mặt quá. Vừa nãy không tính, sai sót rồi, làm lại. Vương đại ca không sao đâu. Huynh đã làm rất tốt rồi. Vừa nãy rất đặc sắc. Đã bảo rồi, vừa nãy là sơ suất. Ngươi đợi đấy. A Đại, sao hắn trông không sao thế? Thậm chí còn bắt đầu ăn đồ ăn. Vừa nãy bị khí thế của hắn dọa. Ta đã thu chính phần lực. Thằng này chỉ như bị ta sờ nhẹ. Tất nhiên không sao. Còn chuyện ăn uống, rõ ràng là đang giả thần giả quỷ. Vậy còn đợi gì nữa? Băm vằm tên nói khoác này cho ta. Đúng y ta đấy. Khô môi múa mép. Lão phu muốn xem ngươi giết ta kiểu gì. Đợi chút cho lão tử lót dạ đã, rồi tiễn ngươi lên đường. Vương đại ca, đã bảo đi rồi, sao vẫn nói không thông nhỉ? À, mẹ kiếp, đã bảo để lão tử ăn cái đã. Vừa ăn vừa giết người, mất vệ sinh quá. Thấy sao, ca đâu có nói dối. Chiêu vừa rồi có ngầu không? Vừa nãy muội không dám mở mắt nhìn. Cái gì gọi là không dám mở mắt? Vậy mặt mũi ca chẳng mất hết sao? Các ngươi, lên giết hắn cho ta. Trước đây ta còn thấy phí sức, hôm nay chưa lấy lại được mặt mũi. Đứa nào cũng đừng hòng chạy. À, kinh khủng quá. Kinh khủng quá. Thờ, thấy sao, người đẹp Tư Nguyệt. Ngầu, Vương đại ca ngầu lắm. Mau xin lỗi, dập đầu với Tư Nguyệt đi. Cô nãi nãi, tôi biết sai rồi. Tôi không nên có sát tâm với cô. Tôi là súc sinh. Cô đại nhân đại lượng tha cho tôi. Ngươi không phải biết sai. Ngươi chỉ sợ Vương đại ca thôi. Kẻ này để Tư Nguyệt tự tay giết được không? Tiền bối cứu mà. Ngài đã hứa tha mạng cho tôi mà. Lão tử nói là công thức thịt nướng của ngươi, nếu làm lão tử hài lòng, lão tử sẽ tha. Vâng vâng, tiền bối yên tâm, đảm bảo ngài hài lòng. Thằng nhóc này bảo tổ tiên là chủ tu, ta giữ lại mạng nó, nếm thử tay nghề của nó xem. Sẵn có liệt phong biểu làm nguyên liệu. Tham kiến Hỏa Long lão tổ. Các ngươi không cần đa lễ, bản tọa vừa cảm nhận được khí vận môn phái sắp gặp xáo trộn lớn. Gần đây môn phái có chuyện gì lạ không? Bẩm lão tổ, nếu nói chuyện lạ, chỉ có lệnh cầu hiền trước đó do thượng tông ban xuống thôi. Giờ chỉ có thể xem trong đám đệ tử tới cầu tiên
Có ai làm ta bất ngờ không? Chẳng lẽ vấn đề ở đây? Lệnh cầu hiền do siêu thánh địa dẫn đầu. Nếu chọn được người phù hợp, quả thực liên quan khí vận môn phái. Bản tọa đi một chút rồi về. Vương đại ca, huynh lau miệng đi. Nếu không tận mắt chứng kiến, ai tin gã chảy nước dãi này là quái vật tát chết võ giả tiên thiên. Vương đại ca, huynh là người tu tiên à? Có phải cảnh giới trúc cơ truyền thuyết không? À, trúc cơ là thần tiên tích cốc, không cần ăn uống sao? Ta mà có bản lĩnh đó thì tốt rồi. À, Vương Càn. Vương Tiểu Hữu, ngài tuy không phải tu sĩ trúc cơ, nhưng thực lực chắc ở tầm đó đúng không? 11.000 lực dây sát tiên thiên, ước chừng bằng 1.000 tên trúc cơ. Nói ta thực lực trúc cơ cũng đúng. Ha ha ha. Thịt nướng tới rồi đây. À, được, không tệ. Không hổ là truyền thừa chủ tu. Mau bỏ xuống. Ê. Đây là thịt linh thú đấy. Người thường ăn một miếng phải vận công, nếu không sẽ nổ tung mà chết. Hắn lại. Trời ơi, độ nô tăng tới 2 phần. Xa xỉ quá. Đồ tốt thế này, mai sau đói thì làm sao? Phải để dành ăn dân mới đúng. Hay là không ăn? Liệt phong điều này vốn tặng họ, nhưng ta giữ lại một xiên. Giữ 2 xiên. Mặc kệ mặt mũi, đồ ngon ngay trước mắt, cần gì giữ thể diện nữa. Thôi, đều là của ta cả. Ta đã cứu mạng các ngươi. Ăn một con chim đâu có quá đáng. Vốn dĩ là của Vương Tiểu Hữu mà, chúng ta đâu dám đụng vào. Thơ. Được 3 phần nô. Đại lão, thấy ngài ăn ngon miệng thế. Tiểu nhân đi được chưa ạ? Vì cũng khá đấy. Viết công thức ra đây cho ta. Vương Tiểu Hữu, có lời này không biết nên nói hay không? Nói đi chứ. Ác đồ này, thả hắn đi. Đến Lạc Vân Tông, nếu tư chất hắn khá, dẫn đến kết đan, thậm chí nguyên anh đại năng truy cứu, e là chúng ta khó lòng mà thu dọn. Chư vị yên tâm, chỉ cần đại lão thả ta đi, ta sẽ rời khỏi Vân Long Sơn mạch ngay, tuyệt không đến Lạc Vân Tông cầu tiên nữa. Nhưng ta nhớ có kẻ bảo, giết đi thì đơn giản hơn. Dù sao thả ngươi đi, còn phải gánh rủi ro ngươi nuốt lời. Có cần thiết không nhỉ? Đầu ngư. Đợi lão tử về nhà, nhất định bảo phụ thân thuê cao thủ trúc cơ. Đến lúc đó là ngày chết của các ngươi. Đại lão, công thức xong rồi, ngài xem qua. Sao trong công thức lại có Lưu Hoàng? Thứ này là gia vị thượng hạng đầy ạ. Chỉ cần thêm một chút, sẽ làm tăng hương vị thịt nướng. Tuyệt nhất là có thể giúp linh thú hấp thụ năng lượng trong thịt dễ dàng hơn. Ngươi nói rất có lý, nhưng rất tiếc, ta không ăn Lưu Hoàng. Không sao, đại lão không thích thì có thể dùng nguyên liệu khác thay thế ạ.
Dùng thứ khác thay được sao? Sao không nói sớm? Cố tình cho ta ăn thịt nướng có lưu hoàng. Ngươi có ý gì? Ta thật sự không biết. Biết ngài kiêng kỵ, ta đâu dám bỏ bậy. Không sao, kiếp sau chú ý là được. Tương Nguyệt cô nương, chẳng phải muội muốn tự tay giết hắn sao? Ra tay đi. Từ đầu ngươi đã không định thả ta. Ngươi lừa ta, ngươi lừa ta. Ta tốt bụng tìm cớ để giết ngươi. Ngươi dám không biết điều. Tương Nguyệt chưa ra tay sao? Cho hắn thêm vài nhát đi. Chuyện gì thế này? Cơ thể hoàn toàn không cử động được. Thú vị đấy. Sức mạnh giam cầm này, ta phải dùng 1% sức mạnh mới thoát được. Tiên thiên đạo thể. Đúng là tiên thiên đạo thể. Trong đám phàm nhân cầu tiên này lại xuất hiện thể chất nghịch thiên thế sao? Đại gia, đừng ăn con vừa tẩy ra quần, hôi lắm. Yêu quái hóa hình sao? Không biết lão già này ăn có ngon không nhỉ? Tiểu gia hỏa, đừng sợ. Bản tọa không ăn thịt người. Ta là tu sĩ Nguyên Anh duy nhất của Lạc Vân Tông, Thái thượng trưởng lão Hỏa Long. Ngươi có muốn làm đệ tử của bản tọa? Đệ tử nguyện ý. Đệ tử Lục Xuyên bái kiến sư tôn. Ha ha ha. Sư tôn, ba kẻ kia vừa nhục mạ Đồ Nhi. Ngươi cho phép Đồ Nhi giết chúng không? Đồ Nhi của bản tọa muốn giết vài phàm nhân, cần gì phải bẩm báo? Cứ tự nhiên đi. Không ngờ tới đúng không? Bản thiếu ra đây tiên duyên thâm hậu. Giờ xem rốt cuộc là ai giết ai. Đại lão không thích ăn thịt bò sao? Ngươi nói xem, giờ ta giết ngươi thì nên tìm lý do gì đây? Ngươi thật là ngu ngốc. Rõ ràng có cơ hội giết ta từ sớm, lại cứ bắt bản thiếu gia nướng thịt cho ngươi. Nếu không phải ngươi lề mề lâu như vậy, ta làm sao có được cơ duyên này? Ta hỏi ngươi, có hối hận không? Mẹ kiếp, Nguyên Anh lão quái, chắc phải dùng hết 3 phần lực mới giết chắc được lão. Ta khó khăn lắm mới ăn nô thế này. Lão già này mà là yêu quái thì tốt biết mấy. Dù sao cũng là miếng ăn, tốn sức đánh chết nó thế này, chẳng phải lỗ vốn sao? Con bé này lại là thiên linh căn. Thiên linh căn, hóa ra là thiên phú tu tiên đỉnh cao. Giờ mình đã có chút quyền nói chuyện, liệu có thể cầu xin vị tiền bối này tha cho Vương đại ca và Lâm thúc không? Đồ Nhi, sao lại dừng tay? Chẳng phải Chí Tôn nói à đàn bà đó là thiên linh căn sao? Thiên linh căn thì đã sao? Ha ha, ngươi biết tiên thiên đạo thể của ngươi có thể trực tiếp nâng cao một môn khí vận không? Cái gọi là thiên linh căn, xách xếp cho ngươi còn không xứng. Đồ Nhi muốn giết cứ giết, đừng để đạo tâm mù quáng là được. Đa tạ sư tôn hậu ái. Đã vậy thì thiên linh căn này đệ tử rất thích, để sống cũng được, cho đệ tử hưởng thụ chút. Hắc hắc hắc. Đồ Nhi muốn sao? Vậy thì thu nạp đi. Nữ tu thiên hạ này chẳng có ai mà tiên thiên đạo thể ngươi không lấy được. Con nhỏ kia, cuối cùng ngươi vẫn không thoát khỏi lòng bàn tay bản thiếu gia. Thiên linh căn à? Đến lúc đó sẽ cho ngươi tu hành trước. Ta muốn nếm thử mùi vị tiên nữ. Yêu, đại lão, Mai Phong giây lát hạ gục tiên thiên của ngươi đâu rồi? Ha ha ha, sao thế? Dưới vi áp Nguyên Anh, không còn ngầu nổi nữa sao? Ngươi còn không chịu uy phong lên sao? Giết thì giết. Nói nhảm nãy giờ, tốn công vô ích rồi. Vương đại ca muốn đấu với Nguyên Anh sao? Huynh ấy chỉ có thực lực trúc cơ thôi mà, thế chẳng phải lấy trứng trọi đá ư? Ngươi dám giết đạo thể? Đáng chết, ngươi cắt đứt khí vận tông môn ta. Ta khiến ngươi hình thần câu diệt. Ha ha ha. Mẹ kiếp, điên à, không mệt sao? Sao đánh mãi không dứt vậy? Có nên lên khô máu với lão không? Không được, không được, cứ bình tĩnh xem sao. Lỡ đánh không chết, 3 phần sức lực của ta coi như bỏ phí. Dù giết ngươi ngàn vạn lần,
cũng chẳng đòi lại được đồ nhi đạo thể. Cơ hội quật khởi của Lạc Vân Tông ta. Lão già, không đánh nữa thì đến lượt ta ra chiều nhé. Có khi nào khí vận tông môn biến động, vốn chẳng phải vì tiên thiên đạo thể. Đồng Nguyên Anh rác rưởi, yếu quá. Chẳng đáng để ta dùng tới 3 phần lực. Thờ. Lỗ vốn, quá lỗ rồi. Miên Anh đại năng bị đấm phát bay màu. Trước mặt ca, đúng là chúng sinh bình đẳng. Mẹ kiếp, hình tượng xám xịt bị thấy hết rồi. Mất mặt quá đi. Phù phù. Đừng thấy ta đầy bụi bặm. Đó là chiến thuật cả đấy. Nếu ta nghiêm túc, lão già kia không đỡ nổi một cước đâu. Tin ta không? Tin, đương nhiên tin. À, nếu không sao rồi, thì đừng nằm đó nữa. Mau đi kiếm gì cho ca ăn đi. Đói muốn chết rồi. Thì ra không phải quan tâm bọn mình, mà là bắt đi làm việc. Vị này không đúng lắm. Công thức có vấn đề. Vương tiền bối, thịt thừa này vốn không ngon. Với cả tay nghề chúng ta có lẽ chưa tới tầm. Đừng có lẽ nữa, tự tin lên. Ta thấy chính là tại tay nghề đấy. Ai già, không biết sau này còn tìm được đầu bếp nào ngon hơn không? Vương tiền bối, việc huynh nói muốn đến Lạc Vân Tông cầu tiên là thật sao? Phải đó. Có vấn đề gì à? Nếu vậy, chúng ta phải nhanh chóng lên đường thôi. Có khi nào tiền bối giết mất tu sĩ Nguyên Anh duy nhất, giờ họ sợ mất mật rồi, nên đang tính đường chạy trốn không? À, mẹ kiếp, không thể đâu nhỉ. Chạy hay không, còn chờ gì nữa? Đúng, đi thôi. Triệu tập ngay toàn bộ đệ tử cốt cán, phải rút lui ngay lập tức. Còn chờ gì nữa? Kẻ sát hại lão tổ đang tới đó. Chuyện này, có lẽ địch đã mang người đánh tới. Chờ chút. Bình tĩnh lại đi. À, ta nghĩ kẻ diệt lão tổ không nhắm vào Lạc Vân Tông ta đâu. Hỏa Long lão tổ vừa đi chưa nửa ngày đã bị giết. Ngay cả đường chạy cũng không có. Trừ khi đại năng hóa thần cảnh ra tay. Mà đại năng cỡ đó, sao coi trọng linh mạch cấp 4 nhỏ bé này? Muội cũng nói là tạm thời thôi. Tiên Nguyên Anh ngã xuống, sớm muộn gì tông môn khác cũng biết. Ở lại đây đợi chết, chi bằng chạy ngay bây giờ. Nếu có người đột phá Nguyên Anh thì sao? Quên lệnh cầu hiền của Thượng Tông rồi à? Chỉ cần hưởng ứng, có cơ hội nhận hóa anh đan. Nhưng sư tỷ, từ trước tới nay, chúng ta chưa tìm ra đệ tử đủ tư cách nào. Chẳng phải còn đám phàm nhân chưa kiểm tra sao? Phái người đi đón ngay. Chỉ cần trời thương, thật sự xuất hiện thiên linh căn, ta sẽ dốc toàn tông bồi dưỡng, tranh lấy một con đường sống. Cảnh báo, vận động mạnh làm độ nô giảm đột ngột. Chỉ còn 0.1 điểm nô. Hãy ăn ngay lập tức, quãng đường nửa tháng, chạy vỏn vẹn trong nửa canh giờ. Suýt nữa đói chết ta rồi. Sao yên tĩnh thế? Chẳng lẽ chạy sạch rồi? Không được. Phải vào trong kiếm gì ăn thôi. Quả nhiên là bắt đầu chạy rồi. Tiếc là độ nô không đủ. Không thì ta nhảy lên tóm một đứa hỏi cho ra lẽ. Này huynh đệ, mấy vị vừa rồi đi đâu thế? Thờ, ai là huynh đệ của ngươi? Không biết quy củ à, gọi là thượng tiên. Được, vậy dám hỏi thượng tiên, mấy vị vừa rồi đi đâu thế? Hừ, ngươi là thứ gì chứ? Ngươi hỏi bản thượng tiên, là bản thượng tiên phải trả lời à? Chuyện của tiên nhân đừng hỏi nhiều. Cút ngay tới doanh trại cầu tiên của các ngươi đi.
Đừng có lảng vảng trước sơn môn. Ngươi chơi ta à? Hừ, chính là chơi ngươi đấy. Ngươi làm gì được ta? Mẹ kiếp. Lúc nào cũng cuồng thế à? Mẹ nó, ngươi không biết lão tử biết võ à? À. Ngươi là tiên thiên võ giả. Ngươi cái gì mà ngươi? Không quy củ, gọi cha đi. Cha, con sai rồi. Bảo gọi là gọi à? Chẳng phải ngươi là thượng tiên sao? Thế thì ông nội. Cái thứ hèn nhát như ngươi, vừa nãy giả vờ cái gì chứ? Nói, đám người kia đi đâu? Có phải định chạy trốn không? Chạy trốn nghĩa là gì thế? Mấy vị sư huynh nội môn đó đi đón những kẻ phàm tục cầu tiên giống như Gia Gia ngươi. Gia Gia. Này là người cầu tiên sao? Đón người cầu tiên lúc nửa đêm. Xem ra Lạc Vân Tông chưa định bỏ chạy, vẫn ổn. Thực cốt thôi tâm hoàn. Gia Gia người đây nhân từ, không diệt khẩu ngươi nữa. Ăn cái này đi. 1 năm không tái phát. Ngươi ngoan ngoãn chút, 1 năm sau ta đưa giải dược. Bằng không gan ruột đứt lìa mà chết. Vào ra. Không ăn được không? Tôn tử thể không tố cáo ngài. Đây là mâu thuẫn nội bộ mà. Sao hôi thế? Hừ, ta không giết ngươi lúc này là đã nể tình gia tôn chúng ta rồi. Còn dám mặc cả. Ăn đi, thuốc độc hôi là bình thường. Ngộ nhỡ Gia Gia không qua nổi kiểm tra tư chất. Chẳng phải tai chết chắc sao? Mẹ kiếp, Lạc Vân Tông này bảo vệ môi trường kém thật. Gần đây chẳng có lấy một con thú hoang. Linh thú đâu như lời đồn. Huynh đệ, thịt thỏ thơm đấy. Ra ngoài là bạn bè cả. Chia ta một miếng, sau này ta bảo kê cho. Ngươi muốn làm gì? Thà làm ngọc vỡ, không làm ngói lành. Ngươi còn ăn sao? Ngươi đỉnh thật, bài phục. Chắc do chất thịt thôi. Thứ này chẳng có chút cảm giác nôn nào cả. Đừng mơ chuyện càn quét Lạc Vân Tông. Với thể trạng mới 0.2 điểm nôn này, duy trì không ngớt là may rồi. Hoàng đại ca, cứ tưởng phải lâu lắm mới gặp lại huynh. Tốt quá, Lạc Vân Tông không bỏ chạy. Nhưng muội còn tưởng Vương đại ca đã càn quét Lạc Vân Tông rồi chứ? Hay là chuẩn bị cùng Tương Nguyệt làm thủ tục đó tư chất? Là vì ta không muốn sao? Ta mẹ nó còn chẳng được ăn bữa nô đây. Phô phô. Càn quét cái gì chứ? Tương Nguyệt, suy nghĩ của muội nguy hiểm lắm đấy. Núi cao còn có núi cao hơn. Có thực lực cũng không thể muốn làm gì thì làm. Không hổ là Vương đại ca. Thực lực mạnh mẽ, tâm tư lại kín kẽ như vậy. Hừ, quy củ vẫn phải giữ. Cẩn thận mới sống lâu, hiểu không? Với cái dạ dày không đáy như ta, giết Nguyên Anh đã tiêu tốn cả đống linh thạch. Ngộ nhỡ lật kèo thì sao? Ít nhất phải đợi sau khi tu tiên mới tính tới chuyện tự do ăn thịt bò. Nhưng mà nếu Vương đại ca không qua kiểm tra tư chất thì sao? Lạc Vân Tông không xui tới mức đó chứ? Kiểm tra tư chất bắt đầu sớm ngay bây giờ. Mời mọi người xếp hàng trước mặt hai người ta. Thật ghê tởm. Nhưng mùi hương này quả thực rất thơm. Béo ơi, thỏ này nướng kiểu gì thế? Dạy ta với. Ta không thích người khác gọi mình là béo. Vậy ngươi thích nghe gọi là gì? Gầy, soái ca, kẻ liếm thực.
Hừ, ồ. Không linh căn, không đạt, người tiếp theo. À. Tư thuộc tính ngụy linh căn, có thể làm tạp dịch. Đứng sang một bên, tỷ lệ đào thải này quá vô lý. Chẳng lẽ ta thực sự không có tư chất? Đến tạp dịch cũng không được làm sao? À, ha ha ha. Thủy thủy thuộc tính. Thiên thiên linh căn. Vương đại ca, muội có thể tu tiên rồi. Chúc mừng nhé. Hì hì. Lấy chút tiên khí, lấy chút tiên khí. Phù hộ cho ta cũng có tư chất tu tiên. Sư huynh, còn không mau bẩm báo kết đan trưởng lão. Có thiên tài này, Lạc Vân Tông không vòng rồi. Đồ nhi này gánh vác sống chết của tông môn, sao có thể động tình với một phàm nhân? Hừ, kẻ này không thể giữ. À, đờ. Cô gái này ta nhận làm đệ tử thân truyền. Những người khác tiếp tục kiểm tra. Vô thuộc tính, phế linh căn, có thể làm tạp dịch. Nguy hiểm thật, cuối cùng cũng vào được. Thực sự sợ rằng con đường tu tiên chưa bắt đầu, đã bị chặn ngoài cửa. Tốt quá, sư tôn. Vương đại ca có linh căn đấy. Tư Nguyệt, con và kẻ này rốt cuộc quan hệ thế nào? Chỉ là bạn bình thường thôi, sao vậy sư phụ? Bạn bình thường. Con là thiên linh căn, sau này ít nhất cũng là kết đan kỳ. Còn hắn, phế linh căn tầm thường, cả đời chỉ luẩn quẩn ở luyện khí kỳ. Hai người đã là người của hai thế giới rồi. Ý nghĩ này giống đoạn tuyệt đi. Sư phụ hiểu lầm rồi, thật không có mà. Vi sư cho con hai lựa chọn. Một là đuổi kẻ này xuống núi, vĩnh viễn không được gặp lại. Hai là hứa với vi sư, trước khi con trúc cơ, tuyệt đối không được hội mặt. Con rõ rồi, sư phụ. Tư Nguyệt nhất định sẽ tu hành tử tế, tuyệt đối không gặp mặt. Kẻ này giữ lại tất là họa hại, phải tìm cơ hội cho hắn biến mất vĩnh viễn. Chuyện gì thế? Ánh mắt mụ này không đúng lắm nhỉ? Lẽ nào mụ già này muốn chết? Tư gì mà cũng có tư cách chào hỏi bản tọa. Thật là phàm nhân ngu xuẩn vô tri. À, đợi ở đây đi. Sao lại vứt chúng ta ở đây rồi? Kính chào thượng tiên. Tiểu nữ Lưu Nguyệt xin hành lễ. Thượng tiên khỏe ạ. Hừ hừ. Từ giờ mọi người là đồng môn rồi. Không cần đa lễ, không cần đa lễ. Được rồi, sướng đủ rồi thì nói chính sự đi. Tại sao bắt chúng ta chờ ở đây? Lan to, ăn nói với thượng tiên thế sao? Đồ ngu xuẩn. Cơ hội lấy lòng thượng tiên hiếm có thế này mà không biết nắm bắt. Cứ giữ vững nhé. Chỉ khi lũ ngươi đủ ngu, ta mới dùng các ngươi làm bậc thang tiến thân được. Ta xác nhận lại nhé. Vừa rồi ngươi nói ta đấy à? Không nói ngươi thì nói ai? Nãy giờ ta chú ý thấy ngươi còn chẳng thèm chào hỏi thượng tiên. Thượng tiên, xin tha lỗi cho Lưu Vân thất lễ. Thực sự vì không thể chịu nổi. Có kẻ bất kính với thượng tiên, nhất thời không kiềm chế được. Mẹ kiếp, ngươi bị bệnh à? Không, không phải, thượng tiên, ngươi biết đây là ai không? Người nhà của ta đấy. Tính theo vai vế, đây là gia gia ta. Ông ấy muốn nói chuyện với ta thế nào thì là chuyện của ông ấy.
Cần đến lượt tên rác rưởi như ngươi góp ý à? Ha ha ha, tốt lắm, tốt lắm. Đến giờ ta mới thấy, đứa cháu này coi được. Ngươi tên gì nhỉ? Đa tạ Gia Gia khen ngợi. Ta tên Trịnh Hạo. Con đàn bà thối, nãy hết to thế. Làm lão tử giật mình. Giờ ngươi nên làm gì nhỉ? Cần ta dạy sao? Gia Gia tốt. Lần này tạm thế đã, lần sau chú ý chút nhé. Trịnh Hạo, nói xem. Sao bắt chúng ta chờ ở đây? Gia Gia đừng vội. Hai người kia là sư huynh nội môn, không phụ trách đưa mấy người tới tạp dịch xứ. Nhưng người của tạp dịch xứ sẽ tới ngay thôi. Này, tạp dịch xứ là làm việc vật đúng không? Đến đó rồi còn tu tiên được không? Về lý thuyết là được. Chỉ là công việc hàng ngày rất nặng nề. Thời gian tu luyện chẳng còn lại bao nhiêu. Mẹ kiếp, phải làm việc thật à? Làm tạp dịch là không thể nào. Cả đời này không bao giờ làm tạp dịch. Chỉ có thể ra ngoài kiếm trác gì đó, rồi về cướp sạch Lạc Vân Tông. Gia Gia, cẩn thận lời nói. Thực ra vẫn có cách miễn lao dịch. Nếu ngài tìm người làm thay, thì thường chẳng ai quản đâu. Chỉ là cung chấp sự ở đó khá khó tính. Lão ta tu vi luyện khí hậu kỳ. Nếu để lão phát hiện, ta để ta làm cho Gia Gia. Ta chắc chắn làm việc thật tốt cho Gia Gia. Ta hiểu rồi. Nghĩa là đành cho tên họ cung đó phục là được chứ gì. Hiểu rồi, yên tâm. Chuyện nhỏ, vững như kiềng ba chân. Béo, ở ngoài ngươi làm đầu bếp à? Thịt linh thú làm được không? Được, đã nói là ta không thích người khác gọi mình là béo. Ta tên Bàng Tử. Kìa, người tạp dịch sứ tới rồi. À, Trịnh sư huynh. Xem ra dù tạp dịch sứ có cung sư huynh, tạp dịch bình thường gặp Trịnh Hạo vẫn phải cúi đầu. Cái đùi này nhất định phải ôm cho chặt. Mấy người là đệ tử mới vào đúng không? Ta là Triệu Dân Tường. Đi theo ta. Này, chuyện công việc cứ từ từ đã. Công pháp tu tiên để ta kiểm tra hàng trước. Samsi. Này tiểu huynh đệ, đừng trách ta tạt nước lạnh. Tạp dịch chúng ta tư chất kém, suốt ngày bán mạng làm việc, tu luyện cái gì đó. Đừng ôm hy vọng quá nhiều. Trong ba người có ai biết nấu ăn không? Nhà bếp đang thiếu người phụ việc. Dạ, ta biết. Vậy ngươi tới nhà bếp đi. Hai người các ngươi đi gánh nước. Mỗi ngày mỗi người 10 vại lớn. Không xong sẽ bị phạt nặng. Này, cái tên họ cung đó, tên chấp sự đó ở đâu? Cẩn thận lời nói. Cung chấp sự nắm quyền sinh sát tại đây. Không biết bao nhiêu kẻ mất mạng chỉ vì lỡ lời. Sao ngươi dám bất kín? Đó, căn nhà đá trên đỉnh núi chính là nơi ở lão. Đừng có đi tìm chết. Hỏi gì thì nói nấy thôi. Nói nhảm mấy chuyện vô ích làm gì. Cái này, vì Gia Gia này đúng là sĩ diện hão. Thật sự tưởng mình là phàm nhân mà đối phó được cung sư huynh sao? Nhưng dù sao lão cũng có quan hệ với Trịnh Hạo. Việc nặng nhọc này ta làm thay lão vậy. Coi như đầu tư. Gia Gia, ngài nghỉ ngơi đi. Để tôn nữ đi gánh nước cho ngài. Đồ ngu nào đây? Không ai bảo ngươi là lão tử không thích bị làm phiền à? Đánh nó là đủ rồi. Không thể nào. À, ngươi là kẻ nào? Ha ha ha. Vào trong nhà với ta. Tiền bối, không biết tại hạ có thể giúp gì cho ngài. Đừng căng thẳng, bàn chút chuyện. Sau này đừng bắt ta làm việc nữa, được không? Tên này tay không đoạt phi kiếm của mình. Ít nhất cũng là trúc cơ cường giả. Chui vào tạp dịch xứ chỉ để không phải làm việc. Mấy kẻ kiểm tra tư chất tông môn đều mù cả rồi sao? Ê, tiền bối nói gì vậy? Ngài đến chính là thượng khách, sao ta dám bắt ngài làm việc? Lão già này nhìn không trung thực. Quay đầu đi mật báo thì mình chẳng được yên thân. Phải dạy dỗ chút mới được. Đây là thực cốt thôi Tâm Hoàn. Uống vào, 1 năm sau tới tìm ta lấy thuốc giải. Nếu không, đan ruột đứt đoạn. Cái này, tiền bối. Đây chẳng phải là viên đất nạn sao?
Này, ngươi tưởng mình thông minh lắm à? Dạ không, tiền bối. Tiểu nhân chỉ lỡ dùng thần thức quét qua thôi ạ. Mẹ nó, có thần thức thì giỏi lắm sao? Ta hỏi lại lần nữa, đây là cái gì? Từ cốt thối tâm hoàn. Ăn đi, ngoan ngoãn chút. Dám giở trò thử xem. Ta cho độc phát tác ngay lập tức, hiểu chưa? Ở đây có gì ăn không? Lấy cho ta chút đi. Chỉ cần đánh vào pháp kiếp, chấp pháp đường sẽ biết ngay. Cao nhân như vậy mà dùng viên đất vô dụng để khống chế ta sao? Câu độc phát tác đó không phải đùa đâu. E là thủ đoạn thật sự đã gieo xuống rồi. Chết tiệt, tịch cốc đan chó ma gì thế này? Hay, bảo bối nhén tu tiên đấy. Nhai nát linh thạch nuốt vào. Mà độ nô mới tăng được 0.01. Tu tiên sao mà khó thế? Không được, phải đến phòng bếp kiếm đồ xịn thôi. Thằng béo kia, ăn mấy bát rồi còn chưa đủ à? Ăn khỏe thế sao? Được. 3 thùng cơm này của ngươi hết đấy, ăn đi. Không hết là ta đánh chết ngươi. Ta không thích bị gọi là thằng béo. Ăn hộ người khác à? Còn có chuyện tốt thế sao? Để ta. Làm gì đấy? Đầu cắm vào thùng thế kia. Cơm còn ăn được không? Ngươi từ đâu chui ra? Dám quản chuyện của ta. Chư ca, tên này là người mới tới cùng thằng béo hôm nay. Hừ, muốn ra mặt thay đồng bọn, được. Cho các ngươi cơ hội. 3 thùng cơm này, 2 đứa chia nhau ra. Dám thừa 1 hạt cơm, hôm nay bỏ mà về đi. Ha ha ha. Béo. Không phải ngươi nói không ăn nổi nữa sao? 3 thùng không ăn nổi, nhưng thêm nửa thùng nữa mới nô được. Mẹ kiếp, ăn chậm thôi. À, đưa đây. KHKHONG phải. Cách ăn gì thế này? Béo, ngươi vẫn chưa ổn đâu. Xuống dưới tĩnh tâm lại đi. Ngươi rất mạnh. Ta công nhận ngươi rồi. Sau này ngươi có thể gọi ta là béo. Ta nói rồi, không được thừa 1 hạt, thùng này nữa này. Huynh đệ, lấy thêm 2 thùng nữa. Không, còn bao nhiêu, mang hết lên đây. Ha ha ha. Ngươi vừa nói gì? Trịnh sư huynh giữ cửa. Là phế vật thôi. Ha ha, ta lừa ngươi làm gì? Hắn kẹt ở luyện khí tầng 278 năm nay. Giữ cửa, chẳng có địa vị gì. Ngươi lại coi hắn là chỗ dựa sao? Cười chết ta rồi. Tê tởm. Thật sự quá ghê tởm. Ta lại vì một tên phế vật mà gọi kẻ khác là ông nội cả ngày. Vương Tài, ngươi làm bà đây mất mặt thế này, phải trả giá đắt. Công tử dặn phải ngầm chăm sóc Vương Tài. Lai lịch kẻ này chắc chắn không đơn giản, phải tìm cách lấy lòng. Quản sự Trình, tiểu nữ là Lưu Du, làm phiền ký tên. Trong 3 người mới hôm nay, ngươi với tên Vương Tài kia quan hệ thế nào? Không quen biết. Ký xong chưa? Mai sẽ có người báo, cút đi. Quản sự đại nhân, nếu chưa làm xong việc mà bỏ dở, sẽ bị phạt thế nào? Phạt 30 giây, cắt cơm 5 ngày. Lau gì gấp đôi. Thằng khốn, lần này ngươi tiêu rồi. Mẹ kiếp, chỉ cho nhìn không cho chạm. Linh khí, ngươi đúng là đồ làng lơ. Cảnh báo, độ nô đã dưới 0.1. Vui lòng nạp thức ăn nhanh chóng. Thôi xong. Tịch cốc chẳng xong.
Sắp chết đói rồi. Đi kiếm cơm thôi. Ai da, chuyện này. Cháu gái lại đây, bảo này. Ông đổi cho cháu việc nhẹ nhàng hơn. Ăn nói sạch sẽ chút. Ai là cháu gái ông? Cháu gái, bị làm sao thế? Gặp chuyện gì à? Có ai bắt nạt cháu? Câm miệng, thân thiết cái gì chứ? Bà đây không phải cháu gái ngươi. Ngươi nghiện làm ông nội lắm hả? Giận dỗi cũng phải có chừng mực. Tưởng ta dễ tính làm sao? Hừ, không dễ tính. Bà đây cũng chẳng phải hạng hiền. Một thằng giữ cửa phế vật mà bắt bà gọi là ông suốt một ngày. Ngươi tưởng ta giúp ngươi ký tên à? Biết hình phạt bỏ việc nặng thế nào không? Ha ha ha. À, ngươi quỳ xuống dập đầu nhận lỗi, rồi cút đi. Quỳ cái gì mà quỳ, bà đây. À, ta cho ngươi mặt mũi quá rồi đúng không? Hết lần này tới lần khác bất kính. Tin ta đánh chết ngươi không? Vương Tài, đừng kích động. Nhiều người nhìn thế này. Đứng lên, quỳ xuống xin lỗi đi. Chỉ là tạp dịch nho nhỏ. Oai phong gớm nhỉ. Chỗ tạp dịch là nơi để ngươi làm càn sao? Là Miêu quản sự phụ trách nội vụ. Sao ông ta lại xen vào? Hey, cô nàng kia trông được đấy. Sở thích của Miêu quản sự ngươi còn lạ gì? Thằng ăn hại kia tiêu đời rồi. Cô nương, không sao chứ? Đa tạ tiên sinh cứu giúp. Tiểu nữ không sao. Mặt sưng hết cả rồi. Mà nói không sao. Lát nữa đến chỗ ta. Bôi thuốc cho. Miêu mỗ ghét nhất thấy mỹ nhân bị bắt nạt. Thằng nhóc còn ngây ra đó làm gì? Xin lỗi mỹ nhân đi. Vương Tài dám đánh ta. Không ngờ báo ứng đến nhanh thế nhỉ. Cứ theo lời ngươi nói. Quỳ xuống dập đầu xin lỗi. Ha ha ha. Mẹ nó. Đồ chơi nào thành tinh thế này? Vì một nữ nhân mà đến à? Ngươi làm được không đấy? Hừ, đỡ tốn công ta phải nói nhiều. Ngươi vừa nói gì? Ra quá không nghe rõ à? Ngươi muốn chết? Năng lực ngươi chỉ có thế thôi sao? Lão Miêu, trước mặt Trình Mỗ, đánh tạp dịch của bếp ta. Không hợp lý lắm nhỉ? Tạp dịch của bếp ngươi. Ngươi không nghe hắn chửi ta sao? Cố tình đến khiêu khích à? Đúng, chính là khiêu khích. Tiểu huynh đệ nói cũng đúng. Cái thứ tí hon như ngươi. Được không đấy? Học đòi anh hùng cứu mỹ nhân. Ha ha ha. Được, họ Trình, ngươi giỏi lắm. Ta sẽ sớm tính sổ với ngươi. Đúng là phế vật. Vậy mà đã bị dọa chạy. Vận khí thằng ngu kia tốt thật. Đợi đã, đồ chơi thành tinh. Ta cho ngươi đi chưa? Thờ. Tiểu Trình, phải không? Ngươi xử lý vấn đề thế này à? Ta còn chưa nói xong đã thả người rồi. Tiểu Trình cái gì chứ? Thằng này điên rồi à? Ta có lòng bảo vệ hắn, mà hắn còn cuồng cái gì? Được rồi, ngươi cũng đừng lo. Dù sao cũng là lần đầu. Ta không để bụng đâu. Lần sau chú ý là được. Đi chỗ khác chơi đi. Dừng tay, tránh ra. À. Sao có thể chứ? Ha ha ha. Cảm giác này. Còn bảo ngươi không phải đồ chơi thành tinh. Ngươi. Tiểu Trình, thấy chưa? Thế này mới gọi là xử lý vấn đề. Học được chưa? Cái này sao mà học nổi? Chớp mắt đã dẫm quản sự dưới chân. Thực lực này sợ là gần tới tiên thiên rồi. Thảo nào hắn cuồng thế. Ông nội, con xin lỗi. Cháu biết sai rồi. Đừng có nhận họ hàng. Ai là ông nội ngươi? Đừng chỉ dập đầu. Khô khan quá. Tự tát vào mặt mình đi. Ta không nói dừng thì không được dừng. A ha ha. Còn về đồ chơi thành tinh ngươi, trông biệt lập thế nhỉ?
Biểu diễn tiết mục đi cho ta. Ha. Hey, sao? Chưa ngoan à? Ta muốn tu tiên. Không muốn quá cao điệu, cho ngươi cơ hội đấy. Đừng ép ta giết ngươi. Thằng ngu, ngươi tưởng quản sự muốn đánh là đánh sao? Chấp sự có lệnh. Kẻ nào phạm thượng, xuyên vân tiễn ra, lôi đình diệt sát. Vương Tài đáng chết. Sắp chết đến nơi rồi, mà vẫn lừa bà đây quỳ xuống. Kẻ nào dám phá lệnh cấm của bản tọa? Bẩm chấp sự đại nhân. Bẩm chấp sự đại nhân, chính là cái thằng rác rưởi này. Phá lệnh cấm của ngài. Thơ, tưởng chủ động nhận tội là xong sao? Ngây thơ. Chấp sự đại nhân, nhận tội cũng không xong à? Vậy làm sao đây? Để ta xin lỗi ngài. Không được thì ta dập đầu một cái. Vãi thật. Sao lại là tổ tông này? Vừa nãy mình dám chửi hắn là rác rưởi. Tiền bối, tiểu nhân thực sự không biết ngài ở đây. Không thì cho ta 100 cái lá gan cũng không dám làm cản. Ngài đại nhân đại lược. Chấp sự đại nhân chắc không muốn bao che công khai. Cơ hội lập công của ta đến rồi. Chấp sự đại nhân, có phải ngài thấy chuyện hôm nay có ẩn tình? Chi bằng đến chỗ của tiểu nhân, để ngài thẩm vấn cẩn thận. Phù, gợi ý hay. Như vậy cũng tốt. Thờ. Chấp sự đại nhân, ngài nói việc này có ẩn tình. Có phải tên này còn phạm tội khác? Chấp sự đại nhân, ta muốn tố giác. Ta biết Vương Tài còn phạm tội khác. Ồ, ta còn phạm tội khác sao? Chuyện gì? Nói mau xem nào. Chấp sự đại nhân, khi kẻ này mới vào sơn môn, để lấy lay trước mặt tiểu nữ, không tiếc buông lời ngông cuồng, nói là sẽ đánh phục chấp sự ngài, để ngài không dám sắp xếp việc tạp dịch cho hắn. Hừ. Thì ra tổ tông này vừa vào, sơn môn đã nhăm nhe đánh ta rồi. Thật là đại nghịch bất đạo. Hôm nay tiểu nữ cuối cùng cũng vạch trần được kẻ ác, cũng coi như hoàn thành tâm nguyện. Vương Tài thực sự muốn đánh phó chấp sự. Hai người bọn họ chẳng phải thân thiết làm sao? Vào đi, tuy không biết ngươi còn phạm tội gì, nhưng chỉ riêng lời mỹ nhân nói lúc nãy, ha, ngươi muốn chết cũng khó đấy. Thơ. Cung Trần Sĩ dùng cả pháp thuật cách âm rồi. Vương Tài phen này tiêu đời thật rồi. Gan to bằng trời, ai cho ngươi ngồi? Ha, tiền bối. Ngài bớt giận cho. Vừa nãy bên ngoài đông người, tiểu nhân xin dập đầu tạ tội. Cung Trần Sĩ quy xuống, hóa ra Vương Tài không phải dựa hơi. Hắn mới là tổ tông đấy. Bớt mấy trò hư vinh đi, đứng dậy. Xử lý việc chính đi. Không thể nào, không phải thật. Chấp sự đại nhân, sao ngài lại quỳ hắn? Hắn chỉ là tên tạp dịch thôi mà. Loại này sao xứng đứng cùng Vương Tài tiền bối? Chấp sự đại nhân, tiểu nhân có mắt không tròng. Vương tiền bối ở đây, quỳ ta làm gì? Vương tiền bối, tiểu nhân, ngươi quỳ cái gì? Tuy năng lực xử lý việc kém chút, nhưng tâm địa vẫn tốt. Đã nói không thủ dai, đứng dậy. Tiền bối, tiểu nhân có mắt như mù. Mong ngài đại nhân đại lượng. Đúng rồi, ngài muốn xem biểu diễn không? Để ta diễn cho ngài xem. Ta là tinh linh đồ chơi, ta nhảy điệu nhảy đồ chơi cho ngài. Mẹ kiếp, thật sự có tiết mục à? Hì. Bảo diễn thì không diễn, không bảo thì lại nhiệt tình thế. Ra, con biết sai rồi. Không nên làm ngài không vui. Con thực sự biết lỗi rồi. Ai là cháu ngươi? Cút. Ra, cho con cơ hội nữa đi. Cầu xin ngài. Cút mau, Cung Trần. Giết sạch đi. À. Xong rồi, Cung Trần muốn diệt khẩu. Tiểu Trình, đi lấy chút đồ ăn cho ta.
Tiền bối muốn ăn gì ạ? Ta bảo nhà bếp làm ngay. Gì cũng được, nhiều cơm vào. Lấy 5-6 thùng trước đi. Việc ở đây, nếu ai hỏi đến, cứ bảo Miêu Cường tham ô vật tư. Tiền bối phát hiện, định tố cáo, nên mới bị Miêu Cường gây khó dễ, hiểu chưa? Tiểu nhân hiểu rồi. À, tiền bối, ngài còn phân phó gì không? Tiểu nhân sẵn sàng hầu hạ. Thật sự có việc cần thỉnh giáo ngươi đây. Khi một người tu luyện, sao mãi không thể dẫn khí nhập thể? Chuyện này là sao? Tiền bối tu vi thông thiên, sao lại hỏi vấn đề dơ đẳng thế này? Hay là đang thử ta? Rõ ràng do tư chất quá kém thôi. Chắc là phế linh căn hoặc ngụy linh căn. Phế linh căn mà muốn dẫn khí nhập thể, ít nhất cũng cần 3-5 năm. Dừng, không nói nữa. Ngươi chỉ cần nói cho ta, có cách nào khắc phục tư chất kém không? Tất nhiên là có. Từ linh mễ, thịt linh thú, đến đan dược, linh thạch. Nếu số lượng đủ nhiều, phế linh căn trúc cơ cũng không thành vấn đề. Nếu vậy, những thứ đó ngươi có gì? Cho ta ít đi, để ta nếm thử. Tiền bối, ngài hiểu lầm rồi. Hôm qua ngài xé túi trữ vật của tiểu nhân rồi. Tiểu nhân thực sự là... Được rồi, được rồi. Đồ nghèo kết xác. Ta chẳng thèm của ngươi. Hiểu sai ý rồi. Ta không hỏi cách tu luyện, mà hỏi chỗ để cướp đấy. Ví dụ kho đan dược Lạc Vân Tông ở đâu? Vị trí kho linh thạch nữa. Cướp Lạc Vân Tông, gan to đến mức nào chứ? Đây chắc chắn không phải việc một người làm được. Bên ngoài chắc chắn có tiếp ứng. Tiền bối, ngài định thật sao? Tiền bối, cơm đến rồi ạ. Đến đúng lúc lắm. Ta. Tiểu Trình, 7-8 thùng không đủ đâu. Ngươi đi lấy cho ta 100 thùng. 100 thùng. Tiền bối, đó là định mức mấy ngày của tạp dịch sư đấy. Trong thời gian ngắn khó mà có đủ. Tiền bối, 100 thùng cơm muốn lấy lén lút, ít nhất phải mất nửa tháng. Lâu quá, Tiểu Cung. Nghe nói Lạc Vân Tông các ngươi có vài bí cảnh, linh thú khá nhiều. Có đường nào cho ta vào không? Tiền bối, thân phận tạp dịch bất tiện lắm. Chi bằng ngài lộ ra chút tu vi, thăng thẳng lên ngoại môn đi. Đến lúc đó đi rèn luyện bí cảnh sẽ thuận lợi hơn nhiều. Không có cách nào khác sao? Trừ khi tông môn gặp tình huống đặc biệt, cần tìm pháo hôi dò đường, thì có thể sẽ trưng dụng tạp dịch. Nhưng việc này lâu rồi chưa thấy. Vậy cứ thế đi. Tiểu Trình, nửa tháng gom đủ 100 thùng. Mỗi ngày phải đủ 10 thùng. Tiểu Cung, có vụ pháo hôi nào thì báo ta ngay. Đối phương thậm chí còn hỏi cả cơ sở trọng yếu. Đây chắc chắn là âm mưu kinh thiên động địa. Phi, đồ rác rưởi gì thế này? Còn chẳng nô bằng cơm thằng mập làm. Nghe gì chưa? Đệ tử mới của Tĩnh Huyền trưởng lão, mới có mấy ngày đã vào luyện khí tầng 4 rồi. Quá khoa trương. Đây là thiên linh căn sao? Ai, chúng ta kiếp khổ dài. Dẫn khí nhập thể thôi mà khó khăn chập trùng. Tương Nguyệt, nha đầu này ghê gớm vậy sao? Sớm biết vậy hôm đó nên xoa đầu lâu hơn. Tiên khí vẫn chưa đủ. Tất cả tạp dịch đến ngay núi Hối Vân tập hợp. Thiết Liên Phong trưng dụng tạp dịch vào bí cảnh thám hiểm. Cần 20 người. Người tham gia được thăng làm ngoại môn, thưởng 1 bình tụ khí đan. Ai tự nguyện thì bước lên trước. Không đủ số lượng, sẽ cưỡng chế bốc thăm chọn người, đi bí cảnh làm bia đỡ đạn. Mấy lần trước đây, chỉ có 1-2 người sống sót trở về. Người chết rồi cần gì phần thưởng? Ta đăng ký.
Mập, đi cùng ta. Ở nhà bếp có gì hay ho đâu. Ca bắt linh thú cho ngươi chế biến. Vậy ca bắt nhiều chút nhé. Hai thằng đần này, cứ ngỡ bí cảnh là nhà bọn nó chắc. Còn đòi bắt linh thú. Còn thiếu 10 người. Bốc thăm ngay. Ai bị chọn, sáng mai xuất phát. Đúng là kẻ si tình. Cố ý tung tin tiến độ tu vi của Tư Nguyệt. Quả nhiên kích động nó tự tìm đến chết. Sư tỷ chỉ là một tên tạp dịch thôi mà. Một trưởng giết quách cho xong. Cần gì bày trò rắc rối, dùng nhiệm vụ tử địa ở Thanh La bí cảnh để tính kế nó. Ngu xuẩn. Tư Nguyệt trăm ngày đúc binh là chuyện chắc như đinh đóng cột. Nếu biết ta giết người tình của nó còn chịu liều mạng giành hóa anh đan cho tông môn sao? Giờ nó tự tìm chết. Tư Nguyệt chỉ có thể hận nó quá ngu. Việc dị thường ở Thanh La bí cảnh tra sao rồi? Đã mất kha khá mầm non luyện khí kỳ rồi. Đám sương mù bất ngờ xuất hiện ở trung tâm nó. Nếu đám bia đỡ đạn này vẫn không thám hiểm được gì, chỉ đành phái trúc cơ kỳ vào thôi. Cháu ngoan, ra đến thăm con đây. Ông sao ông lại tới đây? Thơ. À ha. Cái quái gì đây? Trả lại ta. Mẹ kiếp, gan to lắm. Tinh vật định tình à? Bộ dạng này mà cũng có đối tượng sao? Không phải đâu Ra. Con còn chưa theo đuổi được. Các ngươi định làm gì thế? Hey, đi bí cảnh ăn thịt thôi. Đợi Ra trở về, sẽ giúp con cưa đổi đối tượng. Không phải Ra ơi, ý con là ông đi làm bia đỡ đạn nguy hiểm quá. Thuốc giải cho độc dược có thể đưa con trước không? Con sợ ông mất mạng trong nó. Mẹ kiếp. Cầm lấy đi, đợi ta về. Lạc Phần Tông đều là của ta. Không cần thứ này hù dọa ngươi đâu. Đa tạ Ra. Chúc Ra đại thắng trở về. Ra vậy mà chủ động đi làm bia đỡ đạn. Vì chút tiền đồ, đến chết cũng không sợ. Tại sao mình lại không có dũng khí đó nhỉ? Chư tỷ, mình đúng là phế vật mà. Tất cả quốc gia đuôi thuyền cho ta. Đám phế vật không biết trời cao đất dày. Nhìn cái gì mà nhìn. Ha. Mập, nhìn này. Thứ này đàn hồi phết. Tin chết. Sở Giang. Lùi lại. Tam thúc chỉ giết một tên thôi. Không sao chứ. Cơ hội khó tìm. Đừng để thêm biến số. Sở Sơn gần đây tìm được một lô đỉnh thượng hạng. Đang cần tụ khí đan thượng phẩm để đột phá trúc cơ. Lô bia đỡ đạn này tuyệt đối không được sai sót. Giờ trò gì đấy? Lấy một giọt máu khó làm sao? À, may mà thế giới này không cần khám sức khỏe, không thì khổ tâm chết mất. Mập, nhặt về nướng đi. Liên quan gì tới ngươi? Sao lại không liên quan? Thỏ này ta lấy. Thảo. Mẹ kiếp. Ngươi liếm rồi thì ta ăn kiểu gì? Cái tật này ngươi phải bỏ đi. Sao ngươi cản ta? Có kẻ muốn cướp thỏ của chúng ta. Đợi hắn đi rồi, chúng ta nướng tiếp. Nhiệt độ cao có thể khử trùng. Ngươi cũng hiểu khoa học cơ à? Xem ra vẫn có kẻ không biết ta. Ta là Trúc Thanh Quang. Ai muốn so chiêu với ta, cứ việc bước tới. Trúc Thanh Quang, một trong 5 tên luyện khí trung kỳ duy nhất ở tạp dịch. Đụng không nổi. Ngươi cứ để ta liếm đi. Ngươi cũng nghe thấy rồi đấy. Tên này rất lợi hại. Tăng đi ngươi căn bản không phải vì bảo vệ đồ ăn, là do nghiện liếm thôi. Hai tên phế vật, dám không coi ta ra gì. Ta cứ thế mà làm. Ngươi sớm nói ngươi lợi hại như vậy, ta chắc chắn không liếm đâu. Ta còn trên nóng đây này. Nhìn thân thủ là võ giả tiên thiên ở phàm tục. Nhóc con, giao đổi che giấu khí tức trên người ngươi ra đây.
Ta đang nói chuyện với ngươi đấy, ngươi điếc à? Ngươi gọi cha đi xem ta có nghe thấy không? Ha ha ha. Còn nói lão tử điếc. Ta bảo ngươi gọi cha cơ mà. Lần này nghe rõ chưa? Được, miệng cứng đấy. Để ta xem nó có cứng hơn kiếm của ta không. Chấm đá. Tam thúc còn muốn cản sao? Ngỗ nghịch như thế. Mang vào bí cảnh cũng vô ích. Nhưng cũng đừng lãng phí lưu ảnh châu. Sau khi vào bí cảnh, đưa lưu ảnh châu vào trong người hắn. Sau đó ngươi muốn bẻ gãy tứ chi hắn để hạ dẫn cũng được. Quẳng vào trong sương mù, ít nhiều cũng thu thập được ít hình ảnh. Bẻ gãy tứ chi sau. Ha ha, được, ta thích, tới đây. Mẹ kiếp, tên béo nhà ngươi nhà mà cũng đề phòng à? Không phải, là ta đánh thỏ đấy chứ. Ngươi còn nói mình không nghiện sao? Ấy, ngại quá, nhất thời không kiềm chế được. Kim Tước đưa tạp dịch vào vùng xương mù lõi, sau đó dùng giả thiên mạc che giấu khí tức. Nhớ kỹ, phải sống đủ 7 ngày. Ha ha ha. Bốn năm con liệp phong biểu. Béo, đi thôi. Đi săn thú nướng thịt nào. Ồ, còn biết đường chạy trốn à? Ta còn tưởng ngươi không biết sợ là gì chứ. Đã biết sợ thì quỳ xuống. Gọi 3 tiếng ra đi. Có khi ta lại tha cho ngươi. Sở Giang, đừng đùa nữa. Làm nhanh còn đi làm nhiệm vụ. Ngươi cũng nghe rồi đấy. Lão tử đang vội. Ngươi ngoan ngoãn biến thành phế nhân đi. Cái gì? Nói nhảm hơi nhiều đấy. Ta đi thôi. Dây trong nháy mắt, luyện khí hậu kỳ mà bị diệt trong một chiêu. Rốt cuộc tên quái vật này ở đâu ra vậy? Chỗ tốt, đúng là chỗ tốt mà. Đi vài bước đã đụng ngay linh thú. Béo, dựng bếp lên. Tới hay lắm. Đứng ngẩn ra đó làm gì, làm mau đi. Lần đầu tiên xử lý nguyên liệu lớn thế này. Để ta nghĩ xem nên hạ đao thế nào. Tác phẩm của ta không cho phép có sai sót. Ngươi chỉ ta cách chia đi. Ta sẽ sát nó luôn cho nhanh. Phiền phức thật. Aha, aha, aha. Để ta làm, chờ ngươi xong chắc trời tối mất. Nói đi, chia thế nào? Vương Tài, đao pháp ngươi tệ quá. Gân thịt cắt lố 1 tấc rồi. Mỡ nạc không đều chút nào. Ngươi có thôi đi không? Chính là được chứ gì. Nướng nhanh lên. Tụ khí đan, đồ tốt đây. Ủa, mẹ kiếp. Hết rồi sao? Ta không tin đâu. Sao dược lực không có tác dụng với ta? Thường, hình như ta vô tình dẫn khí thành công rồi. Trở thành tu tiên giả rồi sao? Seeker, ngươi rõ ràng đang làm thịt thú mà. Sao lại dẫn khí thành công được? Ta cũng không biết nữa. Chỉ là nghĩ, nếu ta có tu vi, chắc chắn sẽ làm món này hoàn hảo hơn. Thế là linh khí cứ thế chui tọt vào người ta. Không phải chứ huynh đệ, ta ăn cả bình tụ khí đan mà chỉ nghe tiếng động thôi đó. Ngươi mẹ nó chỉ vì muốn làm đồ ăn ngon mà đột phá luôn sao? Đúng là đồ phế vật. Dựa vào đâu mà ngươi được vậy chứ? Ta là Ngụy Linh Căn, vẫn hơn tên phế linh căn nhà ngươi. À, được. Ủa, ngon thật. Thật ngưỡng mộ ngươi. Ăn nhiều thịt linh thú thế mà không cần luyện hóa. Tu vi chắc chắn tăng nhanh lắm nhỉ? À. Này. 7 phần nô. Cuối cùng cũng được 7 phần nô. 7 phần nô. Một con heo rừng to như vậy, ngươi ăn sạch xương mà mới 7 phần nô. Nhưng mà nhiều thịt thế này, thân hình ngươi nhỏ bé, bụng chứa vào đâu được? Tất nhiên là tiêu hóa tức thì hấp thụ thành năng lượng rồi.
Bụng ta giờ trống rỗng, chẳng còn chút gì. Bụng trống rỗng sao? Thế sao còn bảo 7 phần no? Bụng trống không? Chẳng phải là chưa ăn gì sao? Mộc, mau lên phi kiếm, đi săn thêm con linh thú nữa mau. Hờ. Ha. Ta. Ta, Vượng Tài. Sao ngươi khóc? Mắt mũi kiểu gì thế? Mỡ thịt nướng bắn vào mặt ta đấy. Trong màn xương này có gì? Đám tạp dịch mới vào được bao lâu mà đã chết phân nửa. Trước đó đám đội ngoại môn vào thám hiểm, chẳng ai sống sót trở về. May mà tộc ban cho truyền ảnh bàn, có thể thu hồi lưu ảnh châu từ xa. Á, 8 viên lưu ảnh châu. Đám tạp dịch còn lại chết hết cả rồi. Rốt cuộc bọn chúng gặp phải cái gì? Kim Ngao. Đây chỉ là bí cảnh luyện khí cảnh. Sao lại xuất hiện sinh vật truyền thuyết này? Ha. Nhiệt xúc này lại ham chơi rồi. Mau trở về đi. Phung phí quá. Lại còn đi ngoài. Trước giờ an toàn tiêu hóa ngay. Hiệu suất hấp thụ đạt 100%. Hôm nay không kịp tiêu hóa, đã thải ra ngoài rồi. Toàn là năng lượng, thật phí phạm. Quá phí phạm. Vượng Tài, bên kia còn thịt kìa. Ngươi không cần ăn phần đâu. Mẹ kiếp, nhà ngươi mới ăn phần ấy. Ồ, thấy ngươi nhìn chằm chằm, tưởng thịt đã xử lý xong. Câm miệng, xuất phát. Tiếp tục đi săn. Tiếng gầm trong sâu thẳm vừa rồi, nghe vẻ ngon đấy, đi hướng đó. Mẹ nó chứ, thật là không đã chút nào. Sớm biết vậy nên tìm trước. Hai tên đệ tử nội môn Lạc Vân Tông kia, lấy túi trữ vật của bọn chúng qua. Hình như không cần tìm nữa. Đằng trước có một tên kia. Cứu ta với. Cái thứ gì thế này? Bị lão tử dọa chết rồi sao? Ngài giờ đã là tu tiên giả rồi, mau giúp ta nhét linh thú vào trong. Nhét không nổi nữa rồi, túi trữ vật nhỏ quá. Thứ này là gì? Mập mạp, ngươi dùng pháp lực thử xem, cái này để làm gì? Máy quay hành trình sao? Máy quay hành trình là cái gì? Còn tưởng là bảo bối tốt gì chứ. Ít nhất cũng phải quay lén mấy cảnh kích thích chứ. Mẹ kiếp, rồng. Mập mạp, thịt rồng vị thế nào? Không biết nữa. Nhưng truyền thuyết gan rồng tùy phượng chỉ dành cho tiên nhân. Nếu ta có thể nấu thịt rồng một lần,
Chết cũng đáng. Thề. Vậy còn đợi gì nữa, đi thôi. Ta. Mập mạp, ngươi đợi ta bên ngoài một lát. Nhóm lửa lên trước đi. Ta đi bắt nguyên liệu về đây. Được thôi, để ta nghiên cứu xem. Thịt rồng này nên hầm thế nào nhỉ? Đám côn trùng này phiền phức thật. Lại tới một con nữa. Tại con kim dao xúc sinh ham chơi kia khiến bì cảnh này biến dị. Thôi được, vết thương sắp lành rồi. Sắp rời khỏi đây được rồi. Hừ, xúc sinh kia đang tìm ngươi đấy. Đệt, con xúc sinh này ham chơi gớm nhỉ? Đã thò đuôi tới tận đây. Vậy thì tới lượt ta chơi. Ta. À. Ta tự hỏi sao con dao kia kêu thảm thế. Hóa ra là có cao thủ tới. Là ta hỏi ngươi, hay ngươi hỏi ta? Thôi bỏ đi, cút sang một bên. Đừng làm phiền lão tử ăn thịt rồng. Láo xược. Bản tọa đường đường là hóa thần tu sĩ. Ngươi làm bị thương linh sủng của ta, lại còn buông lời ngạo mạn. Ngươi nói xem bản tọa nên làm gì đây? Thì ra thứ này là thú cưng của ngươi à? Ha ha ha. Xin lỗi nhé. Ta thật sự không biết. Cứ tưởng là động vật hoang dã. Ta xin lỗi ngươi nhé. Chuyện này là ta sai rồi. Xin lỗi. Thứ bản tọa ghét nhất chính là xin lỗi sau khi gây họa. Chết đi. Đây chính là sức mạnh của hóa thần tu sĩ sao? Lực đạo cũng khá đấy. Sao có thể? Chỉ là Nguyên Anh đòi đỡ đòn bổn mạng pháp bảo của ta sao? Đứa nào bảo lão tử là Nguyên Anh? Nói tử tế không nghe, cứ muốn tìm chết. Tam phần bảo chi quyền. Không thể nào, ngươi rốt cuộc là ai? À. Tam phần bảo chi quyền đánh nát Nguyên Anh mà không phá nổi phòng thủ sao? Hóa thần tu sĩ đáng sợ thật đấy. Ta. Đừng hòng. Lần này thử chiêu khác. Phân bảo. Tiền bối con sai rồi, đừng mà. Khéo thật. Thứ lão tử ghét nhất là xin lỗi sau khi gây chuyện. Lần này là thất phân bảo đây. Chết. Ta. Mẹ kiếp. Lại đánh mạnh tay quá rồi à? May quá, may quá. Cái quần vẫn còn. Đến rồi còn muốn chạy sao? À. Mẹ nó, chủ quan rồi. Nguyên Anh chưa chết. Hả? Chết tiệt, giá mà biết bay. Nơi có độ thổ cũng không thoát đâu.
Thải ca, tên kia chết hẳn chưa? Mà kệ nó đi, béo, mau xem món đồ cao cấp này, bên trong rộng không? Quá rộng, gấp trăm lần cái cũ. Mỗi tội tốn pháp lực quá. Mở một lần là cạn sạch pháp lực. Bớt nóng đi béo. Ăn no rồi mau uống thuốc tu luyện đi. Không được. Da con chăn này dày quá, chẳng cắt nổi. Thử cái này xem. Không phải tại công cụ đâu. Do ta pháp lực thấp quá, không phát huy được uy lực. Đây là cực phẩm nguyên liệu đấy. Tuyệt đối không được để ngươi lãng phí. Rồng vàng cái khỉ gì, vuốt cũng chẳng có. Chẳng qua là con chăn dài có sừng. Ngươi tránh ra để ta. Hey, tu vi ta mà cao hơn thì tốt. Đứng trước sơn hào hải vị mà bất lực thật sự. Luyện khí tầng 2 rồi. Vãi, tu tiên kiểu ước luyện à? Vẫn chưa đủ, tu vi vẫn chưa đủ. Cần phải mạnh hơn nữa, ta phải đột phá. Sao lại không hiệu quả nữa? Không sao đâu béo. Ngươi vậy là quá biến thái rồi, làm người phải biết đủ chứ. Đợi đến lúc tu vi ngươi đủ. Con chăn này thối hoắc rồi. Để ta ra tay đi. Có cái ăn là tốt rồi. Mẹ kiếp. Đồ xuất sinh, dám giả chết dọa lão tử. Chưa chết thì tốt, giữ lại đi. Đừng lo, không hối đâu. Đợi ta tăng tu vi rồi xử lý cho hoàn hảo. Con súc vật này to xác thật. Nuôi tốn bao nhiêu công gạo. Đến ta còn chẳng đủ ăn. Ngươi ăn nhiều không? Ý ngươi là ăn cái này thôi sao? Sao hả, Tài ca, Minh Ngọc thế này còn nhiều lắm, đủ cho nó ăn một thời gian. Được, vậy cứ nuôi đi. Tiểu súc sinh, từ nay theo lão tử. Ngoan ngoãn nghe rõ chưa? Ngoan. Ta nhất định sẽ nỗ lực. Dấu ngày chế biến ngươi thành món ngon. Đáng chết, dùng liên tiếp bí thuật dịch chuyển. Bản nguyên tổn hại nặng. Phải mau tìm thân xác đoạt xá thôi. Đó chính là tông môn tọa lạc trên linh mạch tứ cấp. Con quái vật vừa rồi thực lực kinh khủng. Chắc chắn không phải người của tông môn nhỏ bé này. Đến đó tìm một thân xác hoàn hảo đoạt xá. Đều tại vi sư. Nếu sớm nhìn thấy danh sách đó, chắc chắn đã xóa tên bằng hữu của con rồi. Đáng tiếc, lúc ta biết thì quá muộn. Giờ e là hắn đã. May mà sư phụ chưa xóa tên. Sư phụ đừng lo lắng. Vương đại ca chủ động báo danh, chắc chắn có kế hoạch riêng. Con bé này bị tên tạp dịch kia mê hoặc rồi. Định chờ nó khóc nháo, ta sẽ đích thân dẫn nó đi vào Thanh La bí cảnh giả vờ cứu người. Tiện thể dạy dỗ nhà họ Sở, khiến nó tâm phục. Giờ thì hỏng bét cả rồi. Tương Nguyệt, có lẽ con không biết, Thanh La bí cảnh đối với nội môn đệ tử đều là nơi dễ vào khó ra. Huống hồ hắn chỉ là một tạp dịch không tu vi. Con hay là cùng vi sư đến đó xem sao. Ngày nhập môn sư tôn còn có ý kiến với Vương đại ca. Nay lại đổi tính rồi. Vương đại ca mà biết, e là không nỡ ra tay với Lạc Vân Tông nữa. Lạc Vân Tông có phúc rồi. Kẻ nào dám xông vào Lạc Vân Tông? Hừ. Quách sư đệ, đây là đoạt xá Nguyên Anh sao? Một tông môn tứ cấp mà không có Nguyên Anh tọa chấn, chỉ có 3 tên kết đan nhãi nhép. Hỏa Long lão tổ của tông môn trước đó có việc phải ra ngoài, tại hạ đã truyền tin rồi, sẽ sớm trở về thôi. Lời này là thật. Còn bao lâu nữa? Nếu không lâu, bản tọa không cần tạm dùng thân sắc kết đan này. Chẳng có tu sĩ Nguyên Anh nào đúng không? Lãng phí thời gian. Tiền bối tha mạng. Nguyên Anh của môn phái đã tử trận rồi. Tĩnh Huyền sư tỷ nhất thời nóng vội. Không thể nào, con quái vật đó sao có thể? Tiền bối, ngài không sao chứ?
Con quái vật đấm nát thân xác mình. Lại là người của tông môn này. Bản Nguyên Anh bị thương nặng, giờ ngay cả pháp lực của thân xác này cũng chẳng vận dụng nổi một chút. Rời khỏi thân xác chỉ có đường chết. Muốn chạy, nhưng chạy không thoát. Ha ha ha, luyện khí tầng 1. Đây là thế giới trong mắt người tu tiên sao? Dựa vào rượu mà không đỡ nổi súng nước cao áp hả? Vương Tài, đừng cười nữa được không? Cười trông chẳng giống chính phái chút nào. Hơn nữa ngươi xem, Thạch Tài sợ ngươi rồi kìa. Ta vui thì cười vài tiếng có sao? Đi, tiếp tục đi săn thôi. Tích chữ thêm thức ăn rồi về Lạc Vân Tông. 301, 302, 310. Nhét hết vào rồi. Được đấy, hơn 300 con linh thú. Đủ cho ta ăn 2-3 tháng. Ngươi đã hứa với ta, sau khi về Lạc Vân Tông, phải chia riêng một ngọn núi làm bếp cho ta. Đừng quên đấy. Tất nhiên rồi. Mà rời khỏi bí cảnh bằng cách nào? Lưu Ảnh Châu của Sở Giang vẫn chưa về. Nếu giờ ta trốn về tông môn, nhiệm vụ thất bại, gia chủ tất sẽ trách phạt. May mà con Kim Dao đó không xông ra. Sao hai đứa cháu trong tộc không thấy đâu? Mà hai tên tạp dịch lại bình an vô sự. Người mặc áo tím kia đâu? Đi rồi à? Không phải, hắn đi rồi thì ai lái thuyền đưa lão tử về? Chẳng lẽ chạy bộ về sao? Ta chạy không nổi xa thế đâu, ngươi phải cõng ta. Cút, mẹ nó chứ, coi lão tử là lừa à? Này, Tiểu Trường Thành, đừng có ngủ nữa. Thanh Loan, cõng lão tử bay mau. Sao chỉ có hai ngươi ra thôi? Những người khác đâu? Làm gì còn ai, chết sạch rồi. Đừng ngẩn ra đó, thuyền của ngươi đâu, mau đưa lão tử về. Ngươi đang nói chuyện với lão phu sao? Phê thải mẹ nó chứ, ngoài ngươi ra ở đây còn ai lái thuyền? Ra là ngươi. Sở Giang tên nhóc này sao không phế người? Hai người trước đó rõ ràng không có tu vi. Là gặp kỳ ngộ gì à? Ngươi nói thêm nửa câu vô nghĩa nữa, lão tử sẽ không khách sáo đâu. Thôi được, con cháu nhà họ Sở không ai sống sót ra ngoài. Hai tên tạp dịch như các ngươi lấy tư cách gì mà về? Ở lại đây đi. Đã bảo đừng có nói nhảm nữa, sao cứ không nghe nhỉ? Cút qua lái thuyền mau. Vãi thật, yêu thế sao? Tỉnh lại đi thuyền phu. Ấy, sao ngươi đánh chết thuyền phu rồi? Ta không cần biết, ngươi cõng ta về. Mấy ngày nay toàn đánh linh thú da dày thịt béo, dùng được hơi quá tay, nhưng dẫu sao cũng là tu sĩ trúc cơ, thân xác sao lại yếu như linh thú luyện khí thế? Đồ phế vật, ấy cấy, biết giữ khoảng cách chút không? Thuyền phu chết rồi, chẳng phải còn con rắn này sao? Mù tận 7 ngày rồi, vết thương nặng mấy cũng nên đỡ rồi chứ, bay lên cho ta. Đúng là vô dụng. Ấy. Đến rồi. Chẳng còn mấy bước nữa, con muốn lão tử cõng đến tận cổng thật à? Người ta nhìn thấy thì ta còn mặt mũi nào nữa? Cháu ngoan, ông nội về rồi, mở cửa. Láo xược, tên trộm nào đây? Gọi ai là cháu đấy? Đây là Sơn Môn Lạc Vân Tông, chăn sống à? Không phải, là cháu ta mà. Trời, chuyện gì thế này? Cháu mà Trịnh Hạo tìm là ngươi. Đây là ông nội ngươi. Trẻ thế. À, quan hệ họ hàng thôi. Vai vế nó sắp xếp như vậy. Hơn nữa ông cũng là tạp dịch trong tông, không phải người ngoài. 7 ngày trước theo tạp dịch Thiết Liên Phong, Trương Mậu đến Thanh La bí cảnh, sư huynh cứ cho qua đi. Ha ha ha, được lắm Trịnh Hạo. Đúng là làm nhục ngoại môn. Lại nhận một tạp dịch làm ông nội, ha ha. Quả nhiên không oan cái danh phế vật của ngươi. Vì ông ngươi tới đây, chi bằng cho hai người chút thời gian nói lời cuối. Cái tên kia, thả hắn qua đây. Chuyện gì thế cháu? Mấy ngày không gặp, bị bắt rồi à? Phạm tội gì thế? Nhóc con, không phải không tán được đối tượng, rồi dùng vũ lực đấy chứ? Không phải, vãi thật, ngươi lại là loại người như vậy, bị bắt là đáng đời. Ta lại ước mình thực sự có lá gan đó. Nhưng ta là phế vật. Hôm đó sư tỷ muốn ta đưa đi, ta đến can đảm nhìn nàng một cái cũng không có. Chủ nhân chiếc túi thơm đó, ý ngươi là người ta chủ động muốn bỏ trống cùng ngươi, mà ngươi lại không đồng ý. Kể mau, xem chuyện thế nào. Ta không biết nữa.
Sư tỷ đâu phải không muốn tu tiên. Đại thiếu gia nhà họ Sở muốn biến nàng thành lô đình. Nàng không đủ can đảm chạy trốn, mới tìm ta cầu cứu. Nhưng tên phế vật là ta đây, đến nhìn nàng một cái cũng không dám. Ta đến tòa chấp pháp tố cáo nhà họ Sở. Kết quả họ lại bắt ta. Bắt nạn nhân. Tông môn không quản nhà họ Sở sao? Quản, tất nhiên là quản. Đây chẳng phải đang đến bắt hắn sao? Ác ý tố cáo đồng môn, phỉ báng danh dự nhà họ Sở. Hắn tính là nạn nhân gì chứ? Cũng chơi kiểu này được à? Nhà họ Sở thế lực lớn, còn hắn thì sao? Không thực lực, không bối cảnh. Tông môn việc gì phải vì một phế vật mà trừng trị nhà họ Sở? Thực lực thì hắn đúng là không có, nhưng bảo hắn không có bối cảnh thì không hợp lý lắm đâu. Lão tử chính là bối cảnh của hắn. Ha ha, đúng là ngọa hổ tàng long. Một tên phế vật ngoại môn nhặt được lão tạp dịch ông nội, não cũng hỏng luôn rồi. Ông không cần lo cho con chấp nhận số phận rồi. Ông đi mau đi. Hừ, đi. Công khai nói lời cuồng ngôn với người chấp pháp đường. Đi cùng chúng ta đến đó chịu phạt. Hai vị đại nhân, xin nể mặt. Ông con chỉ là ăn nói không hay thôi, không có ý gì đâu. Ăn nói không hay, vậy nhổ lưỡi ra mà chị. Mẹ kiếp nhà ngươi nhé. Ha. Tin cái này sao? Ha. Ngươi rốt cuộc là ai? Ha. Lão tử từ nay là chủ nhân Lạc Vân Tông này. Ở yên đó. Dám động thủ, hừ. Vạn đầu ngươi xuống ngay. Ha. Ngươi góp phu gì đấy? Vãi thật, ông nội. Ông nội, này chẳng lẽ đã dùng võ nhập đạo rồi? Võ nhập đạo cái gì? Không biết thì đừng nói nhảm, đi thôi. Trước hứa giúp ngươi tán gái, đi làm anh hùng cứu mỹ nhân đây. Thôi bỏ đi ông. Thực lực ngài tu luyện khó khăn mới có được, không đáng vì kẻ phế vật như con mà mất mạng. Cái gì mà vì ngươi? Đúng là biết tự nâng giá mình ghê. Lão tử về lần này là thu phục Lạc Vân Tông. Đây là đang dọn dẹp nhà cửa cho chính mình. Lạc Vân Tông cao thủ như mây, không cứu được đâu. Nhưng con đã hèn nhát cả đời rồi, lần này quyết không lùi bước. Con sẽ ra quảng trường ngoại môn tự sát, cho tất cả thấy sự bất công của tông môn. Ông tranh thủ lúc này. Này chạy đi. Chạy cái gì, khóc lóc ỉ ôi. Còn tự sát nữa chứ? Có lão tử đây làm bối cảnh thông thiên, ngươi đi ngang ngược cũng chẳng ai dám quản. Sắp lại tinh thần cho ta. Dẫn đường phía trước, đi tìm nhà họ Sở đó. Ha, cứu mạng với. Đã bảo ngoan ngoãn mà. Ai cho phép ngươi cựa quậy? Ha. Kẻ cuồng loạn to gan. Xong đời rồi. Cái gì thế, mau chạy đi. Ha. Vãi thật. Ném lịch rồi. Đứa nào dám chạy thử xem. Xuống đây. Tiền bối là ai? Sao dám xông vào Lạc Vân Tông? Cái gì mà Lạc Vân Tông của ngươi? Đây là Lạc Vân Tông của ta. Trông ngươi chắc là kẻ quản sự ở đây nhỉ? Chuyện Sở ra hãm hại đồng môn, ngươi biết không? Tiền bối nói lần nào? Mã Siêu. Mẹ kiếp, hóa ra là kẻ tái phạm. Thế mà cũng không quản. Lạc Vân Tông của ta quản lý lỏng lẻo vậy sao? Thì ra chuyện Sở ra bắt người liên quan đến tiền bối. Thuộc hạ truyền tin ngay, bảo họ thả người. Thứ độc hại này không diệt sớm, để dành ăn Tết à? Ngươi dẫn ta đi luôn. Ta phải tận mắt thấy ngươi xử lý thế nào. Xử tốt ta thăng chức cho ngươi, xử không tốt, đừng giữ cái đầu lại nữa. Vâng, tiền bối mời theo ta. Ai cho phép người bay? Xuống đi bô. Thực ra so với hiệu quả công pháp,
Ta thích nhìn những kẻ. Lô Đỉnh nhìn ta trước khi chết hơn. Bất lực, phẫn nộ mà không làm gì được. Tiếc là ta sinh ra đã cao quý. Chưa bao giờ được trải nghiệm cảm giác đó. Sở Sơn, ngươi chết không yên đâu. Ta hóa quỷ cũng không tha cho ngươi. Hóa quỷ sao? Ha ha. Dân đen hóa quỷ vẫn là dân đen thôi. Bản thiếu gia hy vọng đến lúc đó nếm thử vị nữ quỷ thế nào. Ha ha. Thật chán ngắt. Sao cứ nghĩ đến chuyện tự sát? Không nghe được tiếng thét tuyệt vọng của ngươi, niềm vui của bản công tử giảm hẳn một nửa. Tam thúc lại đến tận đây. Xem ra nhiệm vụ thành công rồi. Mau đưa thượng phẩm tụ khí đan cho ta. Lô Đỉnh đó vẫn đang đợi ta. Chu sư thúc, sao Thiên Lãng chủ của nhà ta lại ở chỗ người? Tên ác tặc kia, trả sư tỷ cho ta. Đối phó loại tép siêu này không cần ta phải ra tay. Chu sư thúc, ngươi có ý gì? Dẫn tên dân đen ngoại môn đến đây làm gì? Sở Sơn, có người tố cáo ngươi hại đệ tử ngoại môn, ý định bắt làm Lô Đỉnh. Đây chính là người tố cáo, đến để chỉ điểm ngươi. Ngươi có nhận tội không? Đây là kẻ tố cáo sao? Tép siêu thế mà cũng khiến Chu sư thúc đích thân đưa đến trước mặt ta. Chẳng phải xử lý xong rồi sao? Giờ lại diễn trò gì nữa? Sở Sơn, bản tọa không đùa đâu. Nhận tội ngay, nếu không đừng trách bản tọa. Chu sư thúc, nói chuyện kiểu này mất hay rồi. Nữ đệ tử ngoại môn kia cấu kết tà tu, ý định mưu phản, ta thay tông môn trừ hại, còn được nhận thưởng nữa. Sao giờ lại lật lọng thế này? Ngươi nói láo, sư tỷ ta sao có thể cấu kết tà tu? Ngươi rõ ràng là ngậm máu phun người. Đúng là ngậm máu phun người đấy. Ngươi làm được gì nào? Lũ hạ đẳng hèn mọn, chúng ta làm gì cũng là lẽ phải, không phục à? Chỉ chịu đi, ngươi thừa nhận rồi nhé. Đã vậy, ta không biết ngươi đang diễn trò gì, nhưng nếu có vấn đề, đi hỏi đại bá ta ấy, để xem. Một phó đường chủ như ngươi, có tư cách gì can thiệp quyết định của đường chủ? Đứng lại, thả người ra ngay. Theo ta về chấp pháp đường chịu tội. Về cái con khỉ gì? Giết hắn tại đây. Ta... Thờ. Cái này... Mẹ kiếp, đứng gần vậy mà cũng ném lịch. Còn do dự, kiếm tiếp theo găm vào người ngươi đấy. Đi mau. Chu sư đệ, sao ngươi ở đây? Chào đại bá. Chu sư đệ, người của chấp pháp đường các ngươi sao lại ở trên Thiên Lãng chủ của Sở gia ta? Tam đệ của ta đâu? Sở sư thúc, chẳng phải người không hài lòng việc đại bá xử lý chuyện Lư Đông sao? Đại bá ta đến rồi, người cứ đối chất trực tiếp đi. Ồ, Chu sư đệ có ý kiến gì sao? Sở Sơn hại đồng môn, tội ác tày trời. Ta phụng mệnh vị tiền bối này đến để tiêu diệt đối thủ. Chu Linh, ngươi dám sao? Thế, Sở Vấn Thiên, đường chủ chấp pháp đường, bao che tội phạm, đáng tội gì? Ngươi uống nhầm thuốc gì rồi? Chính phó đường chủ chấp pháp đường sao lại đánh nhau? Mẹ kiếp, lại còn diễn kịch với bố nữa. Cơ hội thăng chức tốt thế mà không nắm lấy, thì chỉ có nước mất đầu thôi. Ra, cứu sư tỷ ra mau đi. Cháu lo lắm. Lê, hai đứa bay, quy xuống cho bản thiếu gia. Sư tỷ ta đâu? Thả sư tỷ ta ra. Tưởng có người chấp pháp đường chống lưng nên mới to gan vậy sao? Thấy chưa, dân đen, chấp pháp đường chỉ thực thi pháp luật với lũ hạ đẳng các ngươi. Bố dù có giết người trước mặt họ, thử hỏi họ dám ho hay không? Quỳ xuống mau. Thằng cha này đúng là biến thái. Ngươi muốn xử lý thế nào? Ta tạo tư thế sẵn cho ngươi nhé. Câu này hơi cấm kỵ đấy. Cứu sư tỷ trước đã. Tên này để lát rồi tính. Cứu sư tỷ đi, bản thiếu gia sẽ cho ngươi cứu. Lò đỉnh ta không dùng nữa. Ta sẽ ấn đầu ngươi xuống thành giường, cho ngươi xem sư tỷ ngươi sung sướng thế nào. Câm miệng. Lần này dùng sức vừa phải.
Sư tỷ. Ra, người hãy giải cấm chế cho sư tỷ đi. Ba đứa bay, cút lại đây. Giải cấm chế đi. Hạo ca, sao huynh lại ở đây? Ta nghe tên ác tặc đó nói muội bị chấp pháp đường bắt. Còn tưởng muội đã. Không sao rồi sư tỷ, an toàn rồi. Ra đến cứu chúng ta rồi. Ra. Chấp pháp đường, lũ ác tặc các ngươi. Cấu kết Sở ra hãm hại ta, giờ còn dẫn Hạo ca đến đây. Sở Sơn lại đang tính toán âm mưu bẩn thỉu gì nữa đây? Đứng được mặt ra đó làm gì? Nhìn xem cháu dâu ta bị dọa sợ thế nào kìa. Quỳ xuống xin lỗi. Tiên tử bớt giận, chúng ta sai rồi. Chúng tiểu nhân tuyệt đối không có ý xấu, cũng không liên quan gì đến Sở Sơn, xin lỗi. Sư tỷ, đây là gia của ta. Nếu không nhờ gia ra tay, giờ ta đã bị chấp pháp đường bắt đi rồi. Chứ đừng nói là đến cứu sư tỷ. Tiểu nữ Lưu Thuyền, đa tạ công tử đã trượng nghĩa ra tay. Sư tỷ gọi công tử cái gì chứ? Say vài vế rồi, gọi ra đi. Ra. Lưu Thuyền bái kiến ra. Ái chà, cháu dâu ngoan. Ra không chuẩn bị trước gì cả. Cầm lấy bình đan dược này đi. Lần tới ra sẽ đưa phong bao chính thức. Ra, động tĩnh bên ngoài. Sở Sơn đi đâu rồi? Hắn thực sự nể mặt người, mà thả chúng ta đi sao? Sư tỷ, Sở Sơn chưa đủ tư cách để ta nể mặt. Đứa nào đánh ta, mẹ kiếp. Cút ra đây cho lão tử. Ra, con muốn giết Sở Sơn. Xin người giúp con. Hạo ca, ra cứu chúng ta đã là nhân từ lắm rồi. Đừng đưa ra yêu cầu quá đáng như vậy. Ra, Hạo ca huynh ấy không cố ý đâu. Người mang chúng ta rời đi. Chúng con đã vô cùng biết ơn rồi. Đi, áp giải Sở Sơn tới đây cho ta. Ba đứa bay có thấy ai đánh ta không? Nhưng tên hèn hạ đó làm gì? Luyện khí tầng 1 mà đòi chạm vào bản thiếu ra sao? Mà hai đứa bay cũng thật là. Ta bị đánh lén mà dám đến cứu người. Đúng là không coi bản thiếu ra gì. Ta phải hành hạ mấy tên hèn này mới được. Bay canh chừng cho kỹ. Kẻ đánh lén ta nếu xuất hiện, bắt ngay cho ta. Các ngươi điên rồi à? Lão tử là Sở Sơn, các ngươi dám ra tay với ta? Cho hắn quỳ xuống rồi hãy nói. Thằng hèn, ngươi nói cái gì? À, đỡ ta dậy. Ta đời nào quỳ gối trước lũ thấp hèn. Chấp pháp đường các người điên rồi sao? Tại sao lại nghe lời một tên hạ đẳng? Đi, cháu ngoan, cháu dâu ngoan. Cần phá cứ phá, cần giết cứ giết, từ sau hành sự. Ông nội, thật sự giết được sao? Sư tỷ, ông bảo giết được. Vậy thì giết. Đồ khốn. Ngươi từng nghĩ sẽ có ngày hôm nay chưa? À, cứu mạng, cứu ta với. Đại bá cứu con. À, dừng tay. Thân nhi, chuyện này là sao? Sở Vấn Thiên, đường chủ chấp pháp đường. Sao ả đàn bà đó lại thoát thân được? Với tu vi của cháu, sao có thể để ả chế ngự? Đại bá, người của chấp pháp đường muốn tạo phản. Họ cấu kết với lũ thấp hèn kia đánh lên cháu. Xem ra hành động lạ lùng của Chu Lăng lần này, cháu cũng biết và tham gia sao? Thành thật khai ra, Chu Lăng rốt cuộc đang giở trò gì? Bản tọa sẽ cho các người chết nhanh gọn. Đại bá, người xem, họ như kẻ mất hồn vậy, lại tôn một tên hạ đẳng làm thủ lĩnh. Không sao, Chu Lăng không biết vì sao đã rút lui. Ở đây không ai bảo vệ được họ đâu. Đại bá, để đám thấp hèn kia lại cho cháu. Chúng dám bắt cháu quỳ, cháu phải khiến chúng sống không bằng chết. Được, cứ tùy ý cháu. Kẻ nào dám cản cháu ta, truy này tất rơi xuống. Ông nội, viện trợ của chúng ta đâu? Viện trợ chẳng phải chỉ còn lại họ sao? Ông chỉ mang 3 kẻ luyện khí kỳ đến thôi ạ. Tiêu rồi, Sở Vấn Thiên rõ ràng không biết ông. Giờ phải làm sao đây? Giờ mới biết sợ à? Lúc muốn giết ta chẳng phải rất hống hách sao?
Kẻ dưới đáy mãi chỉ là đáy xã hội. Mở mắt ra mà nhìn. Thế nào mới là thực tế tàn khốc? Trước khi làm màu, thay quần trước đi đã. Chết đi, chết hết cho ta. Hừ, thật không coi bản tọa ra gì. Hạo ca, thực ra được chết cùng huynh đã tốt hơn vạn lần cảnh ngộ trước đây rồi. Tên nhóc này muốn vào phòng thì đi chỗ khác. Đây mẹ nó là luyện khí tầng 1 sao? Chém tiếp đi, sao không chém nữa? Ông nội. Lá gan lớn thật, tên hạ đẳng kia. Ngươi giấu nghề khiến đại bá ta khinh địch, còn hủy cả hắc thủy trùy của người. Ngươi đáng tội gì? Ha ha ha. Đại gia ngươi chứ đại. Đại bá, tên này giấu đầu hở đuôi, không đáng sợ. Ngươi hãy thể hiện thực lực, giết nó đi. Ha ha ha. Tiền bối. Tiền bối, người nghe con giải thích. Đều tại tên khốn Sở Sơn lừa ta. Sớm biết thực lực ngài, ta đã chẳng dám mạo phạm. Đại bá, người làm gì vậy? Giết hắn đi. Tiền bối, chuyện là... Đừng nói ta không cho ngươi cơ hội. Cho ngươi chạy trước 100 mét. Cái gì? Đừng lề mề, mau lên. Thiên linh linh, địa linh linh, thái thượng lão quân hiển linh. Chung cho lão tử. Dù không đâm xuyên, nhưng cũng coi như đánh trúng rồi nhỉ. Có tiến bộ. Làm tốt lắm. Thưởng cho các ngươi thăng quan. Đừng giết ta. Cầu xin người, đừng giết ta. Lưu Toàn. Ra. Cảm ơn ngươi. Đừng xén xúa như vậy. Chẳng qua là giết thời gian thôi. Vui xong rồi. Tu sĩ kết đan của Lạc Vân Tông sao vẫn chưa tới? Quản lý hỗn loạn thì chớ. Phản ứng phó cũng tệ quá. Cái đồng hỗn độn gì thế này? Xem ra môn nội của hai vị tiểu hữu thực sự xảy ra chuyện rồi. Hay là hôm nay dừng tại đây đi. Các ngươi đi xử lý trước đi. Chẳng qua hai tu sĩ trúc cơ tranh chấp, chắc không có việc gì lớn. Tiểu hữu không cần vội vàng. Bản tọa đã hứa giúp các ngươi đột phá Nguyên Anh, tất nhiên sẽ giữ lời. Hơn nữa, nếu vì ta truyền công mà làm chậm trễ việc tông môn của hai vị tiền bối ẩn thế kia của Quý Tông, e là sẽ trách tội ta mất. Nếu vậy, vãn bối không làm phiền tiền bối tu dưỡng, xin cáo lui đi giải quyết việc vặt. Hay tiêu hao bản nguyên thần hồn, giúp hai kẻ này đột phá Nguyên Anh, e là đời này không còn cơ hội lên luyện hư. Chẳng biết cái giá đắt đỏ thế này để bồi dưỡng hai tên Nguyên Anh cho Lạc Vân Tông, có đổi được sự tha thứ của vị tiền bối trong bí cảnh không? Lô phế vật này, vì chuyện nhỏ nhặt mà cãi mãi, lãng phí thời gian đột phá Nguyên Anh của ta. Sư huynh bớt giận, nói mới thấy đúng là bước ngoặt lớn. Cứ tưởng vì hóa thần tiền bối kia đoạt xá Quách sư đệ là tai ương, ai ngờ lại là cơ duyên trời ban. Đúng vậy, kẻ mạnh khiến cả hóa thần cũng kinh hãi. Lạc Vân Tông ta lại có nội tình đáng sợ thế. Có cơ duyên này, cần gì phải cố chấp với cái cầu hiền lệnh kia nữa. Hừ. Con bé Trần Tư Nguyệt kia nếu đạo tâm tan vỡ,
thì cứ việc vứt bỏ như con chó hoang là xong. Hai vị trưởng lão, Chu Linh chẳng phải nói ngươi đang đấu pháp với Sở Văn Thiên sao? Tranh chấp xong rồi à? Tại sao lại tới làm phiền bản tọa? Trưởng lão minh giám, có cường địch xâm nhập Thiết Liên Phong. 7 kẻ đó đang ẩn giấu tu vi, ít nhất cũng là kết đan trung kỳ trở lên. Ra, tranh thủ lúc trưởng lão kết đan chưa tới, chồn lại thôi. Ra, dùng người không sợ kết đan. Nhưng Trích Tinh Phong còn có Nguyên Anh lão tổ trấn giữ. Nếu kinh động đến vị đó, làm gì còn Nguyên Anh nào nữa. Mở màn đã bắt ta làm quái để cày rồi. Này, ngươi có biết lái chiếc thuyền trên trời không? Linh chủ đó phải có tu vi trúc cơ mới vận hành được. Chết tiệt, đám trúc cơ hóng hốt chạy sạch rồi. Ta vừa đánh rơi một chiếc đây. Không biết đạo hữu nào ghé thăm bản tông, mời hiện thân trò chuyện. Tên này lại chưa chết, thậm chí còn có tu vi luyện khí tầng 1. Hai vị trưởng lão, kẻ ẩn giấu tu vi kết đan chính là hắn. Cái gì? Sao có thể chứ? Hắn chỉ là tạp dịch phế linh căn thôi mà. Hừ, hay lắm. Ra là vậy. Ta cứ thắc mắc sao lại trùng hợp thế. Vừa hay có thiên linh căn dâng tận cửa, thì ra ngay từ đầu chúng ta đã bị tên này tính kế. Ý sư tỷ là sao? Khả năng cao hắn là thủ lĩnh một thế lực cấp 5, không đủ lực bồi dưỡng thiên tài, nên mới dùng thủ đoạn giảm khách chiếm tổ này. Các hạ tính toán kỹ thật đấy, nhưng giờ lại tự mình lộ tẩy rồi. Chẳng phải hơi sớm sao? Lão già kia đang xả cái thứ dám gì thế? Nói chuyện cứ phải bay trên trời. Thói xấu gì lạ vậy? Cút ngay xuống đây cho ta, nghe lệnh ta. Cuồng vọng, để xem ngươi có mấy cân mấy lạng. Đừng khinh địch. Hắn dám một mình xông trận, chắc chắn đã chuẩn bị kỹ, cố ý dụ ngươi xuống đấy. E là có bẫy. Không xuống à? Tin ta ném chết lũ bay không? Ném trịch thì còn may, chẳng may trúng đầu chết tươi thì sao? Phùng sư đệ, ngươi kiềm chế hắn, ta sẽ kích hoạt tông môn đại trận, tóm gọn hắn ngay lập tức. Các ngươi lui ra xa đi. Dư chấn trận chiến cấp này, các ngươi không chịu nổi đâu. Tuân lệnh. Ta. Mẹ kiếp, bảo súng không nghe, cứ phải để lão tử mới chịu à? Cái gì? Xuống. Nhanh, cử động mau. Thành thật chút, còn dám quậy. Ta tát bay đầu lũ bây giờ. Ngươi là tu sĩ Nguyên Anh. Nguyên Anh cái đầu nhà ngươi. Bớt nói nhảm đi. Biết hôm nay ta tới đây làm gì không? Tiền bối tha mạng. Vãn bối không biết thân phận tiền bối, chứ cho vãn bối 100 lá gan cũng không dám dùng lệnh triệu tập tạp dịch dụ tiền bối đi chết đâu ạ. Không ngờ lại có thu hoạch bất ngờ. Ngươi tính kế ta khi nào vậy? Sao ta chẳng hay biết gì cả? Vãn bối cũng chỉ vì muốn tốt cho Tư Nguyệt. Xin tiền bối nể tình vãn bối xuất phát từ ý tốt, tha cho vãn bối lần này. Ngoài chuyện này ra, ngươi còn làm gì nữa? Không còn, tuyệt đối không còn. Nể mặt Tư Nguyệt, ta tha cho các ngươi lần này, nhưng nếu còn tái phạm, hậu quả tự biết. Đa tạ tiền bối không giết. Giờ nói chính sự. Ngươi nghe hiểu chưa? Ta nghe nhầm sao? Từ nay Lạc Vân Tông do ta tiếp quản. Từ nay Lạc Vân Tông đổi họ Vương, ai tán thành, ai phản đối. Chúng ta tán thành. Nguyện tôn tiền bối làm chủ. Nguyện tôn Vương ca làm chủ. Chúng ta ủng hộ hai tay hai chân. Ba người rất được. Đã hứa thăng chức cho các người. Làm ngay bây giờ. Thăng chức cả ba làm đường chủ chấp pháp đường. Ha ha ha. Tuân lệnh, tất cả nghe theo tiền bối.
Đa tạ tiền bối. Đừng vội cảm ơn. Sau này quản cho tốt chấp pháp đường. Phải giữ 3 nguyên tắc. Công bằng và vẫn là công bằng. Nghe rõ chưa? Vãn bối không phụ kỳ vọng của tiền bối. Còn nhớ lời ta dặn không? Tiền bối nói, xử lý Sở gia, xong việc thì thăng chức, không xong thì lấy đầu. Ngươi xử lý xong chưa? Trưởng môn, ta. Tất cả nghe đây. Sau này kẻ nào giống Sở gia, tự ý hại đồng môn, gặp một giết một, ai không phục cứ nói, ta cho đi luôn. Không ai ý kiến, tan học. Ai đó, qua lái thuyền cho ta. Ta đi thăm Tư Nguyệt. Này, Vương đại ca, anh lên luyện khí tông 1 rồi sao? Tiểu nha đầu, tu tiên đúng là dưỡng nhan. Càng xinh đẹp rồi. Vậy là giờ ngả bài rồi sao? Tiền bối uy lực vô song. Từ nay về sau, Lạc Vân Tông xin tuân mệnh tiền bối. Thực ra đây là chuyện tốt, sư phụ. Vương đại ca lợi hại thế, Lạc Vân Tông ta cũng coi như có chỗ dựa. Hơn nữa, sư phụ rất quan tâm đến anh, còn định đi cứu anh nữa. Vương đại ca, anh đối tốt với sư phụ muội chút được không? Ngươi nói vậy với Tư Nguyệt sao? Đứa nhãi danh nào dám quấy phá ở Lạc Vân Tông? Lão tổ, bản tọa muốn xem ai cho ngươi lá gan này. Hả, ngươi? Con trò hay sao? Thế Lạc Vân Tông ta mất cao thủ Nguyên Anh, liền muốn thừa nước đục thả câu. Tưởng mình khôn ngoan lắm sao? Nguyên Anh nhỏ nhoi, sao biết nội tình Lạc Vân Tông ta? Tiền bối, xin dạy dỗ kẻ tiểu nhân này giúp ta. Nói nhanh lên. Không nói là bị giết đó. Chết tiệt, 2 tên đần Lạc Vân Tông này. Kẻ địch mạnh lại là tiền bối này sao? Đùa kiểu gì vậy? Tư Nguyệt, Lạc Vân Tông có bi pháp gì sao? 3 tên kết đan hợp thể thành siêu saiyan à? Thôi vậy, siêu saiyan cũng chỉ là đấm thêm vài cái thôi. Tư Nguyệt, đừng trách ca không nể mặt muội. Sư phụ muội thực sự muốn chết đấy. Sư phụ, người cần gì chứ? Vương đại ca đã tha cho người rồi mà. Con danh chết tiệt, đừng có giả nhân giả nghĩa. Ngươi nghĩ mình là thứ tốt đẹp gì? Từ khi nhập môn, chẳng phải chỉ vì nhắm vào suất tiến cử của Lạc Vân Tông sao? Cũng là phường cùng hội cùng thuyền với tên Vương này. Chờ hắn chết, người thứ hai chính là ngươi. Vãi thật, phí cả lòng tốt của ta. Con muốn giết Tư Nguyệt, ngươi mà xứng làm sư phụ sao? Tới đi, hợp thể tiên nhân. Để ta xem, siêu cấp gì đó chịu được mấy đấm của ta. Nói nhảm gì đó, chết đến nơi mà không biết. Hóa thần tiền bối ở ngay đây, còn không mau quỳ xuống chịu chết. Ngươi là hóa thần? Hừ, giờ mới biết sợ à? Muộn rồi. Đừng nói nữa. Xin lỗi tiền bối, nhất thời kích động quá. Phụt, đỡ ta dậy với. Tiền bối, nói ra người đừng tin. Ta tới đây giết người, thực ra là để giúp người đó. Là đứa trẻ trần truồng chạy thoát trong Thanh La bí cảnh sao? Ta là Nguyên Anh mà. Dạ, đúng. Tiểu nhân chính là đứa trẻ đó, tiền bối. Ngày đó bị tiền bối dọa sợ, nên mới theo bản năng mà chạy trốn. Sau đó ngày nào tiểu nhân cũng hối hận, không thể ở lại bên cạnh nghe người giáo huấn. Ngươi tự tin vào mấy lời đó không? Tiểu nhân không nên mạo phạm người trong bí cảnh, càng không nên đoạt xá kẻ kết đan dưới trướng người. Tiểu nhân tội đáng chết vạn lần, nhưng tiểu nhân đang cố gắng chuộc lỗi. Môn phái người thiếu vắng Nguyên Anh, mấy ngày nay tiểu nhân dùng thần hồn bản nguyên để bồi dưỡng Nguyên Anh mới cho môn phái người. Xin tiền bối xét đến chút công sức mọn này, xin hãy khai ân.
tha cho tiểu nhân một mạng. Bồi dưỡng bọn chúng thành nguyên anh. Vãi, hai tên này muốn giết ta, ngươi còn bồi dưỡng chúng, còn nói là chuộc lỗi. Ngươi có chắc không phải cố tình tìm chết không? Hai kẻ này mắt mù, không nhận ra cường giả lưu lạc như người. Làm chuyện ngu xuẩn là thật, nhưng dù sao cũng là người của tiền bối. Dừng, cái gì cơ? Ngươi tự não bộ ra cái gì vậy? Ta tuy có ý muốn tọa trấn Lạc Vân Tông, nhưng cũng vừa mới quyết định thôi. Hai kẻ này đâu phải người của ta. À, dạ, tiểu nhân mắt mù, phạm phải sai lầm tày trời. Xin tiền bối cho bọn ta một cơ hội. Sớm làm gì không làm. Cơ hội đã cho rồi, đã không trân trọng, còn muốn lần hai sao? Tương Nguyệt, đồ đệ tốt, thầy trò ta một thời, muội không thể trơ mắt nhìn sư phụ chết được. Vương đại ca, hay là ngươi để lại cho sư phụ toàn thây đi. Tương Nguyệt nhà ta vẫn lương thiện như vậy. Được, để lại toàn thây. Con danh chết tiệt, đồ ăn cháo đá bát. Tiền bối, việc nhỏ này sao dám làm phiền người. Làm bẩn tay người thôi. Khát vọng sống mãnh liệt ghê. Được rồi, cho ngươi cơ hội. Sau này thay ta quản lý Lạc Vân Tông đi. Đa tạ tiền bối. Trung Ly Sơn khắc cốt ghi tâm. Xử lý nhanh đi, ta còn việc cần ngươi làm. Tiền bối, có thể cho phép tiểu nhân thi triển thuật siêu hồn lên hai kẻ này không? Để tiện bề quản lý Lạc Vân Tông cho người. Chuẩn. Hệ thống ký danh hàng năm, chỉ cường hóa thể chất. Trung Ly Sơn này giờ không dám động thủ. Nhớ sau này sinh ý đồ xấu, đánh lén thần hồn ta, chẳng phải sẽ lật xe sao? Tới đây, dùng thuật siêu hồn lên người ta xem. Ta cảm nhận chút. À, tiền bối nói gì vậy? Bảo thử thì cứ thử. Nói nhảm cái gì? Tiền bối chỉ dựa vào nhục thân mạnh mẽ đã cách ly hoàn toàn thần thức của tiểu nhân. Nếu người phóng thần thức ra, thần thức của tiểu nhân e là tan biến ngay tức khắc. Thì ra là vậy. Chỉ cần ở trong nhục thân, thần thức bên ngoài không thể xâm nhập. Nhưng sau này đến luyện khí trung kỳ, phong thần thức ra ngoài phải cẩn thận. Xong rồi, đừng quỳ nữa, đứng lên nói chính sự. Tiền bối, tiểu nhân đoạt xá có chút vấn đề, giờ không thể tự do hành động. Có thể nhờ tiên tử này đỡ tiểu nhân chút được không? Thờ. Tĩnh Huyền, Phùng Mãn cấu kết ngoại địch. Nhiều ngày trước âm mưu dẫn Thái thượng trưởng lão Hỏa Long chân nhân vào nơi hiểm địa, khiến lão tổ thân tử đạo tiêu. Á, lão tổ vẫn lạc rồi sao? Im lặng, trời phù hộ Lạc Vân Tông. Vị này chính là nguyên anh lão tổ lưu lạc bên ngoài. Nghe tin tông môn gặp nạn, đặc biệt quay về chủ trì đại cục. Bài kiến lão tổ. Được rồi, giải tán đi. Ai nấy lo việc nấy. Có việc cứ tìm Quách trưởng lão. Hắc, nhờ một câu của Vương Càn lão tổ, ba anh em ta một bước lên mây rồi. Ba vị đường chủ, có một ngoại môn đệ tử muốn đích thân tố cáo. Tình huống khẩn cấp, mau dẫn người vào. Nhận chức quan mới, đang lo chưa có cơ hội lập công. Tiểu nhân là cung vệ Hồng, chấp sự tạp dịch sứ, muốn tố cáo một kẻ gian tế trà trộn. Gian tế đâu? Mau khai tên ra. Kẻ này ngụy trang thành tạp dịch, ẩn nấp trong tạp dịch sứ, tên là Vương Càn. À, hay cơ, tên Vương Càn này quả nhiên xa lưới. Tội trạng chắc chắn nghiêm trọng hơn ta tưởng. Ta kịp thời đến tố cáo, quả là sáng suốt quá đi. Đại nhân nhìn xem, tiểu nhân hôm nay đã đặc biệt lục soát nơi ở hắn, phát hiện ra mấy thứ này. Vương Càn này to gan lớn mật, lại dám mưu đồ cướp bóc bản môn. Tiểu nhân lỡ tay, nên đã chảm sát đồng đảng của hắn rồi, không dám chậm trễ chút nào, lập tức đến báo cáo. Có khi nào trùng tên không nhỉ? Tiêu rồi, quên mất tên béo này. Chắc chắn hắn cũng là đồng đảng.
bị trúc cơ sư thúc bắt về rồi. Ngươi chính là cung chất tử ở tạp dịch xứ. Tiểu nhân đúng là cung vệ hồng, bái kiến sư thúc. Đây là phần thưởng lão tổ tông môn đặc biệt ban cho ngươi. Lão tổ nói rồi, từng lấy linh thạch của ngươi. Đây là trả lại cho ngươi. 200 viên linh thạch. Lão tổ còn khen ngươi làm việc nhanh nhẹn, bảo ta thu ngươi làm đồ đệ, trực tiếp vào nội môn. Ngươi có đồng ý không? Đệ tử nguyện ý, đệ tử nguyện ý. Khoan hãy nguyện ý vội. Ta thấy lão tổ có thể đã đổi ý rồi đấy. Cung tiểu tử à, cung tiểu tử, sao ngươi lại đen đủi thế không biết? Tên béo, chọn đi. Lạc Vân Tông chọn chỗ nào làm phòng bếp? Ta ở đây là được rồi, sao ngươi quá? Thức ăn mang tới sẽ mất đi hương vị ngon nhất. Ồ, được đấy tên béo. Nghĩ cho ta chu đáo thật. Ngươi nói tiếp đi. Cầu hiền lệnh kia là chuyện gì? Tiền bối, Thiên Chỉ Thánh Mệnh đã ban cầu hiền lệnh, yêu cầu các tông môn tìm tân nhân có thiên linh căn. Người trúng tuyển sẽ được vào thánh địa tu hành. Nếu có được bảo vật nghịch thiên của thánh địa, trúc cơ là việc dễ như trở bàn tay. Nhưng vãn bối vẫn nghi ngờ, này thực sự chỉ có luyện khí tầng 1, hơn nữa còn là phế linh căn sao? Cho ngươi xem vết sẹo này, là muốn ngươi nghĩ cách giúp ta, chứ không phải để ngươi đùa giỡn. Phế linh căn này 2 năm không trúc cơ, ta ăn nhiều thế này sẽ chết đói mất thôi. Vãn bối có một bí pháp, chỉ cần đưa thần thức vào cơ thể tiền bối, liền có thể giúp ngài cưỡng ép trúc cơ. Thứ này lại bắt ta đưa thần thức vào sao? Nếu hắn phát hiện cơ hội giết ta, hắn chắc chắn sẽ chẳng chút do dự. Muốn dùng ta làm chuột bạch à? Chuột bạch đấm chết ngươi, tin không? Miễn đi. Nói chuyện cầu hiền lệnh đi. 10 tháng nữa mới bắt đầu tuyển chọn, thời gian gấp rút quá. Thật muốn đến thánh địa linh nguyên đạo. Còn loại tán tiên kia, chắc phải đăng nhập vài năm mới đấm chết được. Thôi, cứ đi con đường chính quy vậy. Được, vấn đề chính tiếp theo là ta nên ngụy trang thế nào để thành tu sĩ đạt chuẩn cầu hiền lệnh? Tiền bối nhục thân vô song, có thể giả làm linh thể chuyên về nhục thân, chỉ là gì? Chỉ là không qua mặt được kiểm tra. Có một loại long huyết đan, có thể mô phỏng tạm thời đặc điểm long huyết thánh thể để đối phó kiểm tra, nhưng mà mẹ kiếp, ngươi mà còn nói ấp úng nữa, ta cắt lưỡi ngươi đấy, tin không? Nguyên liệu chính long huyết đan rất hiếm, tiểu nhân chỉ thấy trong cổ tịch thôi, thực tế chẳng có manh mối nào. Vậy truyền lệnh xuống, dốc toàn lực tìm kiếm. Tiền bối, Kim Giao đói rồi, đến giờ cho nó ăn thôi. Đói hả? Ừ. Đói sao không kêu một tiếng? Đồ xúc sinh này, sau này đói thì lên tiếng. Để bản thân về đi, ta không tha cho người đâu. Tiền bối, Kim Giao này do tiểu nhân dùng tinh huyết bí pháp nuôi dưỡng, chỉ có thể dùng thần niệm giao tiếp. Nếu ngài cần, tiểu nhân có ngọc giản bí pháp đây. Khỏi đi, sau này đói thì cứ kêu 2 tiếng, đừng có dùng cái thần niệm gì đó, ta nghe không có được. Hì hì. À, 1 tháng rồi, cuối cùng cũng luyện khí tầng 2. Tốc độ tu luyện này thật cảm động đến rơi nước mắt. Tao thật, cũng là tu tiên. Ta vất vả nạp tiền bế quan mới tầng 2. Thằng béo kia xảo sao thôi đã luyện khí tầng 4 rồi. Linh thể thì giỏi lắm sao? Ha ha ha. Ôi, cả Trích Tinh Phong chỉ mình ta là phế vật. Cô đơn quá. Cũng may là Trịnh Hạo kia có tam thuộc tính linh căn, đến giờ vẫn kẹt ở tầng 2 không nhúc nhích. Nghe nói gần đây Tự Kỷ muốn chia tay Lưu Toàn luôn rồi. Trong lòng tự nhiên thấy nhẹ nhõm hẳn. Có chuyện gì thế? Tiền bối, giờ ra làm phản rồi. Phản bội? Cứng miệng thật, chắc tìm được chỗ dựa rồi.
Là Thiên Kiếm Tông. Môn phái có 2 nguyên anh, được xưng mạnh nhất tứ cấp. Sau lưng còn có Bích Thiên Tông tam cấp chống lưng. Rõ ràng muốn thử sức tiền bối đây. Nghĩa là diệt Thiên Kiếm Tông, Bích Thiên Tông sẽ ra mặt. Ta lại phải diệt tiếp bọn chúng. Bích Thiên Tông bị diệt, lại thu hút tông môn nhị cấp. Thế thì còn tu hành kiểu gì nữa? Thôi, mà kệ, cứ cho sở ra đi. Chuyện này, tiền bối, phản tông mà không quản, tông môn sẽ đại loạn đấy. Thiên Kiếm Tông thấy ta nhượng bộ, chắc chắn sẽ lấn tới, tấn công bản tông. Cho đường sống mà không cần. Được, đợi chúng tới đánh. Đỡ tốn công ta đi tìm. Phản tông mà cũng nhịn được. Lão tổ mới này mềm yếu quá. Chắc là Nguyên Anh. Loại bét bảng vô dụng thôi. Lạc Vân Tông tận số rồi. Xin lão tổ ra tay. Trừ khử phản đồ. Trấn hưng tông uy. Cái gì vậy? Thiên Kiếm Tông làm gì lâu thế? Sao chưa tới nhỉ? Mấy lão già này phiền chết ta rồi. Chư vị đạo hữu, Lạc Vân Tông là miếng mỡ béo bở. Rõ ràng Thiên Kiếm Tông ta tìm ra. Giờ các ngươi muốn nhúng tay vào, ăn thế không thấy xấu hổ à? Hi hi, ai bảo các ngươi tìm ra? Lạc Vân Tông tồn tại trăm năm, thế là có phần. Nếu không nhờ vợ chồng ta thăm dò, biết lão tổ mới là kẻ vô dụng. Sao các ngươi biết đây là miếng ngon? Nguyệt tiên tử, miếng ngon trước mắt. 6 người chúng ta liên thủ, vợ chồng các ngươi đỡ được không? Thì cứ thử xem. Được rồi, đánh nữa cũng chẳng ích gì. Chi bằng phá trận trước, rồi ai có bản lĩnh thì cướp. Hừ, cũng đúng ý ta. Miên Anh Lạc Vân Tông còn đó. Mau mở trận pháp để chúng ta vào.